Đầu tiên, hoàn cảnh cất giữ của bộ não này có vấn đề, vậy mà lại được cất giữ trong một phòng thí nghiệm không người trong phòng thí nghiệm virus sinh học. Tiếp theo, bộ não này chỉ tồn tại ở dạng trong bể dinh dưỡng, liền có thể thôi miên người của tổ chức đạo tặc số 2 trong vô hình, nói cách khác, bộ não này là một tồn tại có ý thức. Cuối cùng là sinh mệnh lực gì mới có thể tồn tại ở hình thức này? Chỉ cần nghĩ đến, Tô Lăng đều vì ý thức cường đại, sinh mệnh lực dồi dào trong bộ não này mà cảm thấy da đầu run lên. Cuối cùng, bộ não này sau khi thôi miên tổ chức đạo tặc số 2, để tổ chức đạo tặc số 2 đưa đến hầm chứa đá kia, đồng thời cắt đứt nguồn điện, đóng hệ thống đông lạnh, đây là muốn làm gì? Đủ loại hiện tượng kỳ quái đều khiến Tô Lăng ý thức được một chút không bình thường. Nhưng bây giờ, bản thân hắn cũng không ở trong căn cứ quân sự khu vực 51, chỉ có thể thông qua động thái phản hồi của 3 tổ chức đạo tặc, biết được chân tướng sự việc. Bởi vậy, cho dù đã nhận ra sự việc không bình thường, nhưng Tô Lăng hiện tại cũng có chút bất lực, không thể can thiệp vào tình hình hiện tại trong căn cứ khu vực 51, chỉ có thể trơ mắt nhìn tình thế phát triển. Tổ chức đạo tặc số 2 sau khi cắt đứt nguồn điện của hầm chứa đá, nhiệt độ của hầm chứa đá bắt đầu tăng cao, báo động của khu vực 51 vì vậy mà vang lên. Tổ chức đạo tặc số 1 và số 3 đang thăm dò, bởi vì tiếng báo động đột nhiên vang lên mà trở tay không kịp, rối loạn. Các thành viên hậu cần tiếp quản lực lượng phòng hộ của căn cứ quân sự khu vực 51 ra lệnh cho các thành viên thăm dò rút lui. Tổ chức đạo tặc số 1 và số 3 trên đường rút lui, gặp phải người tiến hóa dị năng mà tứ đại môn phiệt gia tộc điều động trong căn cứ, lần lượt bị bắt. Các thành viên hậu cần của 3 tổ chức đạo tặc bị lực lượng phòng ngự của căn cứ quân sự khu vực 51 phát giác, lần lượt bị bắt, có thương vong. Tổ chức đạo tặc số 2, các thành viên thăm dò bắt đầu phá hoại căn cứ, người tiến hóa dị năng mà tứ đại môn phiệt gia tộc điều động đầu tiên chạy đến phòng thí nghiệm virus sinh học, khởi động thiết bị khí độc, phòng cất giữ bộ não bắt đầu tràn ngập khí độc. Người tiến hóa dị năng mà tứ đại môn phiệt gia tộc điều động phát hiện bộ não đã mất, nhanh chóng mang theo bình xịt khí độc chạy đến hầm chứa đá tầng sâu nhất. Một thành viên của tổ chức đạo tặc số 2 đang phá hoại căn cứ gặp phải khí độc tấn công, bị chết. Trong hầm chứa đá tầng sâu nhất, một thành viên của tổ chức đạo tặc số 2 đi đến trước bể dinh dưỡng hình trụ chứa bộ não, vặn mở bể dinh dưỡng hình trụ, lấy bộ não bên trong ra, nuốt vào. Ý thức của thành viên tổ chức đạo tặc số 2 này bị tiến hóa giả đầu tiên Adam thôn phệ. Ý thức của thành viên tổ chức đạo tặc số 2 Uy Damon tiêu vong. Ý thức của thành viên tổ chức đạo tặc số 2 Derek Hanks tiêu vong. Ý thức của thành viên tổ chức đạo tặc số 2 Megan Berry tiêu vong. Từng dòng thông tin phản hồi, sau khi các thành viên của tổ chức đạo tặc số 2 cắt đứt nguồn điện của hầm chứa đá, có thể nói là không ngừng xuất hiện trong đầu Tô Lăng. Khi thấy một thành viên bị thôi miên của tổ chức đạo tặc số 2 nuốt bộ não kia vào và ý thức bị tiến hóa giả đầu tiên Adam thôn phệ, lông mày Tô Lăng cuối cùng cũng cau lại. Phía sau, các thành viên của tổ chức đạo tặc số 2 lần lượt ý thức tiêu vong. Khi tất cả các thành viên thăm dò của tổ chức đạo tặc số 2 đều ý thức tiêu vong, năng lực bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng cũng hoàn toàn không có động tĩnh tiếp theo. Thấy đến đây, Tô Lăng cuối cùng cũng ý thức được, hắn dường như đã thả ra một gia hỏa ghê gớm. Tiến hóa giả đầu tiên Adam. Trên vùng biển quốc tế, trong văn phòng, Tô Lăng chau mày. Phía dưới khu vực 51 vậy mà lại giam giữ một nhân vật như vậy, đây là điều hắn không ngờ tới. Chỉ tồn tại ở dạng bộ não liền có thể sống sót, hơn nữa còn có năng lực thôi miên, điều này chứng minh đối phương trên con đường tiến hóa giả, tối thiểu đã đạt đến giai đoạn thứ 3 trở lên. Thậm chí, độ mạnh của cơ thể đối phương chắc cũng đã đạt đến một hoàn cảnh vô cùng khủng bố. Nếu không, tuyệt đối không thể tồn tại ở dạng bộ não. Hơn nữa, đối phương cũng không biết đã sống ở khu vực 51 bao lâu. Khu vực 51 thành lập cũng đã mấy chục năm. Đột nhiên, trong lòng Tô Lăng khẽ động, nghĩ đến một chuyện. Sinh mệnh lực của đối phương khủng bố như vậy, chỉ tồn tại ở dạng bộ não liền có thể sống sót, mà khối u thịt kia cũng có sinh mệnh lực vô cùng khủng khiếp, vậy thì khối u thịt có phải là tế bào cơ thể của vị tiến hóa giả đầu tiên này không? Ý nghĩ này vừa xuất hiện, hai mắt Tô Lăng không khỏi nheo lại. Nếu là như vậy, vậy thì khối u thịt rất có thể chính là mồi mà vị tiến hóa giả đầu tiên này thả ra. Mục đích chính là thu hút sự chú ý của người phát hiện ra khối u thịt này đến khu vực 51, từ đó thúc đẩy cục diện giải cứu đối phương. Nói cách khác, trong tình huống không biết rõ tình hình cụ thể, đối phương đã lợi dụng lòng hiếu kỳ của Tô Lăng, từ đó thoát khốn. Bất quá, đối với điều này, Tô Lăng kỳ thật cũng không quá để ý. Lúc này, Tô Lăng nhắm mắt lại, ánh mắt lấp lóe, hắn đang suy nghĩ một chuyện khác. Căn cứ vào sự hiểu biết của Tô Lăng về lịch sử tiến hóa giả của thế giới này, từ khi có tiến hóa giả xuất hiện đến nay, tính ra cũng chỉ mấy chục năm. Thời gian này mặc dù tính là dài, nhưng đối với tốc độ tiến hóa của sinh vật mà nói, kỳ thật không hề dài. Nhưng nhục thân của vị tiến hóa giả đầu tiên này lại đạt đến hoàn cảnh khủng bố như vậy, theo nghiên cứu của Tô Lăng trong khoảng thời gian này về giai đoạn thứ nhất và thứ hai, cộng thêm việc bản thân hắn cũng đã nâng 3 loại thuộc tính cơ thể lên mức trung bình 30 điểm, thì đây là chuyện rất khó có khả năng. Cho nên, Tô Lăng cực kỳ hoài nghi, vị tiến hóa giả đầu tiên này sợ là có thủ đoạn tăng cường sinh mệnh lực khác. Dương Ngọc, phản ứng đầu tiên của Tô Lăng chính là một nửa khác của duy khí của thế giới này. Theo phân tích, tác dụng của Dương Ngọc hẳn là giúp sinh mệnh mở ra tiến hóa, mà Adam này là cái gọi là tiến hóa giả đầu tiên. Nếu có ai có thể thu được một nửa khác Dương Ngọc, vậy thì cũng chỉ có hắn.
Nghĩ đến đây, trong lòng Tô Lăng lập tức hiện lên vẻ phấn khích. Dương Ngọc vốn không có đầu mối, cuối cùng cũng có manh mối, điều này khiến hắn làm sao không phấn khích. Lúc này, Tô Lăng rời khỏi phòng làm việc, đi thẳng đến boong tàu, thôi miên hai phi công trực thăng, khởi động chiếc trực thăng đang đậu trên du thuyền, bay về phía khu vực 51 của Nevada châu. Mà trong quá trình bay này, tình hình ở khu vực 51 bên kia cũng không ngừng phản hồi, xuất hiện trong đầu hắn. Tổ chức đạo tặc số 2 mặc dù đã bị diệt đoàn, khiến Tô Lăng không có người liên quan. Không biết sau khi Adam thôn phệ ý thức của mọi người, đã xảy ra chuyện gì ở trong hầm chứa đá tầng sâu nhất của căn cứ. Nhưng ở mấy tầng trên, những người bị bắt của tổ chức đạo tặc số 1 và số 3 vẫn còn. Tô Lăng thông qua đám người này, dõi theo tình hình ở khu 51. Sau khi bị bắt, thành viên của đội đạo tặc số 1 và số 3 đang bị áp giải lên mặt đất. Bỗng nhiên, từ lòng đất khu 51 vọng đến tiếng động cực lớn. Khu quân sự 51 bắt đầu chấn động dữ dội, những xúc tu trắng kiện từ mặt đất trồi lên, tùy ý phá hoại căn cứ, cuốn giết người bên trong. Lần lượt từng thành viên của đội đạo tặc số 1 và số 3 bị xúc tu kết liễu. Khu quân sự 51 rơi vào khủng hoảng, mọi người vì sợ hãi những xúc tu to lớn kia mà chạy trốn tứ phía. Căn cứ bị phá hủy, khí độc rò rỉ, thành viên của hai đội đạo tặc số 1 và số 3 lần lượt bỏ mạng vì khí độc. Khu 51 thất thủ, vô số xúc tu trắng kiện từ dưới đáy căn cứ vươn ra, quật đổ công trình, cuốn tung xe tăng chiến cơ, ném loạn xạ, đập chết từng binh sĩ và thành viên đạo tặc. Từng dòng tin tức văn tự lại hiện lên trong đầu Tô Lăng. Ban đầu, Tô Lăng còn mang vẻ hứng thú, chuyên chú theo dõi. Nhưng càng xem, hắn càng không khỏi nhíu chặt chân mày. Hắn phảng phất nhìn thấy một con mực khổng lồ đang không ngừng vung vẩy những xúc tu to lớn như cột trụ, liên tục quật phá khu quân sự 51. Dường như cường độ nhục thân của đối phương có chút vượt quá nhận thức của hắn. Hắn khẳng định đã thu được Dương Ngọc. Trong đầu, thông qua năng lực bản thân toàn chi, Tô Lăng quan sát động tĩnh ở khu 51, khi chứng kiến những cảnh tượng ngày càng khoa trương, trong lòng hắn đưa ra phán đoán như vậy. Mặc dù không biết sau khi ý thức của những người thuộc đội đạo tặc số 2 tiêu vong, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì ở dưới khu quân sự 51, nhưng có thể khẳng định, tuyệt đối có liên quan đến vị tiến hóa giả thứ nhất Adam kia. Mà những xúc tu to lớn, trắng kiện như cột trụ kia, rõ ràng đã vượt qua phạm chủ con người. Sức sống mãnh liệt như vậy tuyệt đối không phải thứ có thể tiến hóa ra trong vòng mấy chục năm, huống chi, tiến hóa giả thứ nhất Adam này, cách đây không lâu, còn chỉ tồn tại dưới hình thái đại não trong bể dinh dưỡng. Nghĩ đến đây, Tô Lăng vội vàng thúc giục người điều khiển trực thăng, đi qua đó với tốc độ nhanh nhất. Biểu hiện của Adam khiến Tô Lăng sốt ruột muốn đến khu 51. Ngược lại không phải vì tìm Adam tính sổ, dù sao với năng lực và sức sống mà đối phương đang thể hiện, Tô Lăng kỳ thật cũng không có nắm chắc phần thắng. Đương nhiên, Tô Lăng cũng hoàn toàn không sợ đối phương, bằng vào năng lực giai đoạn thứ nhất và giai đoạn thứ hai đã khai phát, cộng thêm bí kỹ thiên địa hợp nhất, hắn có lẽ không so được với đối phương về lực lượng thân thể, nhưng lại chiếm ưu thế về sự linh hoạt đa dạng, năng lực phong phú. Nếu hai bên thật sự muốn so cao thấp thì phải đánh xong mới biết được. Về phần phương diện lực lượng tinh thần thì tương tự như lực lượng tinh thần của Tô Lăng, triệt tiêu lẫn nhau. Đối phương ở hình thái đại não đều không biểu hiện ra niệm lực, vậy tức là lực lượng tinh thần còn chưa lột xác đến trình độ niệm lực. Nếu chỉ ở trình độ thôi miên, đối với Tô Lăng mà nói, cho dù thuộc tính tinh thần của đối phương có cao hơn hắn, nhưng với năng lực bản thân toàn chi, hắn cũng không thể bị thôi miên. Mà nếu thuộc tính tinh thần của đối phương thấp hơn hắn, Tô Lăng ngược lại còn có thể chiếm chút tiện nghi. Tổng hợp những yếu tố này, Tô Lăng tự nhiên không sợ đối phương. Sở dĩ hắn mong muốn nhanh chóng đến khu 51 là bởi vì Tô Lăng muốn mau chóng gặp mặt đối phương, gây sự chú ý, tạo liên hệ, từ đó nhìn trộm tin tức về cuộc đời của vị tiến hóa giả thứ nhất Adam này. Tô Lăng muốn từ những thông tin về cuộc đời của đối phương, tìm kiếm tung tích của tiến hóa Ngọc Dương. Mặc dù chỉ cần tiến hóa giả thứ nhất Adam này có chút lòng hiếu kỳ, với năng lực thôi miên của mình, hắn ta có thể dễ dàng hỏi ra biệt danh tiến sĩ của Tô Lăng từ bất kỳ thành viên nào của ba đội đạo tặc, từ đó tạo liên hệ giữa hai người. Nhưng không hiểu vì sao, vị tiến hóa giả thứ nhất Adam này lại không làm như vậy, mà trực tiếp thôn phệ ý thức của các thành viên đội đạo tặc số 2. Mặc dù nói, cho đến trước mắt, ba đội đạo tặc vẫn chưa hoàn toàn bị tiêu diệt. Phần lớn thành viên của đội số 1 và số 3 vẫn còn sống, thậm chí một số thành viên hậu cần của đội số 2 cũng còn tồn tại. Nhưng vị tiến hóa giả thứ nhất Adam này hiện tại lại đang ở trạng thái xúc tu khổng lồ, không có bất kỳ dấu hiệu gặp gỡ nào với những thành viên đạo tặc kia. Cho nên, vì lý do an toàn, Tô Lăng lựa chọn tự mình đến đây. Vậy mà, khi Tô Lăng hướng về khu quân sự 51, thông qua phản hồi động thái từ những thành viên đạo tặc còn sống trong căn cứ, vị tiến hóa giả thứ nhất Adam sau khi khống chế những xúc tu to lớn kia phá hoại căn cứ hơn 10 phút, liền triệt để không có động tĩnh. Sau đó, chính phủ Eric cấp tốc phản ứng, phái quân tăng viện đến khu 51. Khi Tô Lăng ngồi máy bay, còn chưa từ vùng biển quốc tế tiến vào hải phận Eric, sự tình ở khu 51 đã kết thúc. Cuối cùng, tiến hóa giả thứ nhất Adam biến mất không còn tung tích. Mà ba đội đạo tặc, đội số 2 tiêu vong hơn phân nửa, phần lớn thành viên của đội số 1 và số 3 thì bị khu 51 bắt giữ. Khi Tô Lăng cuối cùng cũng đến được Nevada, nơi có khu 51, khu vực này đã sớm bị phong tỏa nghiêm ngặt, còn nghiêm ngặt hơn so với bình thường.
Cũng may, Tô Lăng vốn dĩ cũng không có ý định đến khu 51. Hắn lựa chọn tìm kiếm vị tiến hóa giả thứ nhất Adam ngay trong phạm vi Nevada. Nhưng kỳ quái là, với hình thể khổng lồ như vậy của đối phương, Tô Lăng ngồi trực thăng, dạo quanh một vòng gần khu 51, vậy mà vẫn không thể tạo được liên hệ, điều này không khỏi khiến Tô Lăng rất kỳ lạ. Theo lý mà nói, với hình thể to lớn như vậy, sau khi rời khỏi khu quân sự 51, đối phương có khả năng lớn là ẩn náu ở khe núi, hẻm núi hoặc là dưới lòng đất. Mà hắn ngồi trực thăng dạo quanh gần đó, khẳng định sẽ khiến đối phương chú ý, bất kể đối phương có ý định bắn hạ trực thăng hay không, hoặc là chỉ quan sát, đều sẽ tạo liên hệ với hắn. Nhưng cuối cùng, trong đầu Tô Lăng đều nhận được liên hệ với quân tiếp viện của Eric ở khu 51, còn vị tiến hóa giả thứ nhất Adam kia vẫn không có liên hệ gì với hắn, phảng phất như đã triệt để biến mất khỏi khu vực này. Hiện tượng này khiến Tô Lăng không khỏi rất nghi hoặc. Bỗng nhiên, trong lòng hắn khẽ động, nhớ tới hành vi ký sinh của những bướu thịt kia. Chẳng lẽ đối phương cũng có năng lực tương tự, ký sinh lên động vật khác hoặc con người, sau đó rời khỏi khu vực này? Nếu là như vậy, vậy thì có chút khó giải quyết. Trầm ngâm một hồi, cuối cùng, Tô Lăng từ bỏ việc tìm kiếm ở gần khu 51, chuẩn bị dùng một số biện pháp khác để đối phương biết đến sự tồn tại của hắn. Cùng lúc đó, trong sa mạc cát vàng cuồn cuộn, hoang vu không một bóng người. Giữa sa mạc, có một con đường bị cát vàng bao phủ hơn phân nửa, thỉnh thoảng lại có một cơn gió thổi qua, cuốn theo một bụi cỏ lăn tròn trên con đường bị cát vùi lấp. Bỗng nhiên, một chiếc xe Jeep cũ kỹ từ xa chạy chậm chậm đến trên con đường. Trong sa mạc cát vàng mênh mông, không có vật tham chiếu, chiếc xe Jeep cũ kỹ này nhìn có vẻ chạy rất chậm. Khi xe Jeep chạy đến một đoạn đường nào đó, chiếc xe bỗng nhiên dừng lại. Ngay sau đó, từ vị trí lái của chiếc xe Jeep, một người đàn ông trung niên ăn mặc lấm lem bụi bặm, mở cửa xe bước xuống, đi đến phía trước xe. Chỉ thấy trên con đường lớn phía trước xe Jeep, có một con cáo tai to đang nằm thoi thóp. Cáo tai to có hình thể giống như mèo con, tướng mạo phi thường đáng yêu, là một loại động vật tương đối hiếm ở sa mạc Eric, từng được một tạp chí nào đó bình chọn là động vật đáng yêu nhất trong một năm nào đó. Người đàn ông trung niên lái xe phát hiện có động vật trên đường, liền dừng lại xem xét, không ngờ lại là một con cáo tai to hiếm có và đáng yêu như vậy. Nhìn con cáo tai to đang thoi thóp, người đàn ông trung niên không khỏi động lòng trắc ẩn, ngồi xuống, chuẩn bị ôm con cáo này về cứu chữa. Nhưng ngay khi hắn vừa ngồi xổm xuống đưa tay ra, con cáo tai to đang nằm im trên mặt đất đột nhiên bật dậy, lao thẳng vào mặt hắn. Người đàn ông trung niên trực tiếp bị vật ngã xuống đất. A a a. Tiếng kêu thảm thiết kéo dài một lát rồi ngừng bặt. Một giây sau, người đàn ông trung niên đột nhiên ngồi dậy, trên mặt hắn cũng không còn con cáo tai to kia nữa. Đồng thời, người đàn ông trung niên này cũng dần dần nheo mắt lại, trên mặt hiện lên vẻ hoang mang, tự lẩm bẩm, cảm giác kỳ quái thật. Dị năng biết trước bảo ta rời khỏi căn cứ kia, ta có thể hiểu được, dù sao trạng thái hiện tại của ta không phải đỉnh phong, cũng không biết các bộ phận trên cơ thể đang ở đâu, nhưng vì sao lại bảo ta không được ngẩng đầu? Trong lòng nghi hoặc, người đàn ông trung niên nhìn chiếc xe Jeep cũ kỹ. Ta đã bị nhốt bao nhiêu năm rồi? Nhìn các nút chức năng trên bảng điều khiển của xe Jeep, người đàn ông trung niên nhíu mày, trên chiếc xe cũ nát như vậy, hắn thế mà không thể hoàn toàn hiểu rõ, điều này khiến hắn ý thức được những năm bị giam giữ, biến hóa bên ngoài có lẽ rất lớn. Bất quá, may mắn là hắn vẫn hiểu được những kiến thức cơ bản về xe cộ. Thành thục khởi động xe, hắn vô thức đưa tay định bật radio, nhưng khi ngón tay sắp chạm vào nút chức năng, đột nhiên, động tác của hắn dừng lại. Dị năng biết trước lại xuất hiện nhắc nhở, bảo hắn đừng mở radio. Điều này lập tức khiến hắn nhíu chặt chân mày. Tại sao có thể như vậy? Tiến hóa giả thứ nhất Adam ký sinh trên người đàn ông trung niên không khỏi bắt đầu suy nghĩ nguyên nhân. Dị năng biết trước không cho hắn ngẩng đầu đã rất kỳ quái, bây giờ ngay cả việc hắn muốn mở radio, thông qua các kênh tin tức trong radio để tìm hiểu về thế giới hiện tại cũng không được, điều này có chút không hợp lẽ thường. Trước khi rời khỏi căn cứ kia, có thể quy về việc hắn không ở trạng thái đỉnh phong, không thể ngẩng đầu ở gần căn cứ đó mặc dù kỳ quái, nhưng hắn vẫn có thể miễn cưỡng lý giải. Dù sao, từ những thiết bị dân dụng được bày ra trên chiếc xe có vẻ cũ kỹ này, trình độ khoa học kỹ thuật đã vượt xa trình độ trước khi hắn bị giam giữ. Huống chi là trình độ khoa học kỹ thuật quân sự hiện tại, có lẽ đã đạt đến một mức độ mà hắn khó có thể tưởng tượng. Mà lúc đó hắn ở gần khu quân sự kia, có lẽ xung quanh có những thiết bị quân sự mà hắn không hiểu rõ, nếu hắn ngẩng đầu có thể sẽ xảy ra chuyện gì đó. Bởi vậy, đối với việc dị năng biết trước bảo hắn không được ngẩng đầu, hắn mặc dù kỳ quái, nhưng vẫn làm theo. Nhưng bây giờ, hắn muốn mở radio để thu thập tin tức cũng không được, dị năng biết trước đều nhắc nhở, điều này quá vô lý. Hắn hiện tại đã rời xa khu quân sự kia một khoảng cách rất xa. Người đàn ông trung niên bị ký sinh cũng là lựa chọn ngẫu nhiên, đồng thời từ cách ăn mặc, dáng vẻ khí chất mà xem, đều chỉ là một người bình thường. Chiếc xe kia rõ ràng cũng không phải là thiết bị quân sự gì. Trong điều kiện như vậy, nghe radio hẳn là rất khó có khả năng bại lộ thân phận, gây nguy hiểm cho bản thân mới đúng. Hay là, khoa học kỹ thuật dân dụng hiện tại đã phát triển đến mức độ phi thường bất thường, nghe radio cũng có thể bị lộ. Nhưng vấn đề là, cho dù là như vậy, thì hắn cũng là ký sinh trên người đàn ông trung niên này, cho dù khoa học kỹ thuật hiện tại có thể dò xét vân tay, mẫu DNA của hắn,
thì đó cũng là thân phận của người đàn ông trung niên này bị bại lộ mới đúng, không thể nào bại lộ đến hắn. Trừ phi là trình độ khoa học kỹ thuật của thế giới này đã khoa trương đến mức có thể nghiên cứu ý thức linh hồn của con người, có thể thông qua điểm này khóa chặt hắn. Nhưng nếu thật sự có trình độ khoa học kỹ thuật như vậy, vậy thì quá khoa trương. Hắn cũng không thể nào trốn thoát khỏi căn cứ, cho đến bây giờ vẫn không bị người đuổi kịp. Cho nên, hắn phi thường không hiểu vì sao dị năng biết trước của mình lại cảnh báo hắn. Thông tin quá ít. Sau khi suy tư một hồi, Adam lắc đầu. Hắn mới ra ngoài, thông tin nắm giữ quá lạc hậu, muốn phân tích ra nguyên nhân sợ là có chút khó. Hiện tại lại không thể thông qua radio thu thập tin tức, xem ra chỉ có thể thông qua những phương thức khác để tìm hiểu thông tin về thời đại này. Hắn cũng không hề hoài nghi dị năng biết trước của mình. Bởi vì dị năng này từ khi thức tỉnh đến nay, chưa từng phạm sai lầm. Thậm chí khi hắn bị bắt trước đây, dị năng biết trước cũng đã cảnh báo, chỉ tiếc lúc đó hắn không biết lòng người hiểm ác, không nghe theo mà thôi. Tóm lại, hiện tại đối với thông tin về thời đại này nắm giữ quá ít, mà dị năng biết trước lại bảo hắn đừng mở radio. Adam cuối cùng quyết định thông qua phương thức nguyên thủy nhất để thu thập thông tin khái quát về thời đại này trước đã. Vừa nghĩ đến đây, hắn lập tức khởi động xe Jeep, theo con đường rời khỏi sa mạc này, Las Vegas. Nơi đây nổi tiếng nhất chính là các sòng bạc đủ loại hình thức và cuộc sống về đêm xa hoa trụy lạc. Mà ban ngày ở Las Vegas lại là một thành phố tương đối ít người. Bởi vì ban ngày ở đây, mặt trời chói chang trên cao, phi thường nóng bức, hơn nữa phần lớn mọi người đều là du khách. Sau một đêm xa hoa hoặc đánh bạc, phần lớn đều nghỉ ngơi trong khách sạn, chỉ có một số ít người trên đường phố. Las Vegas hôm nay dường như không có gì khác biệt so với ngày thường. Nhưng dường như đài truyền hình đã xảy ra chút vấn đề. Bất kể là TV hay đài phát thanh, hôm nay không biết vì sao, đều liên tục quảng bá về một người nào đó tên là tiến sĩ. Điều này khiến cho những tài xế lái xe nghe radio, hoặc là những người ở nhà xem TV, nghe radio, trong lòng rất bất mãn, các loại mắng thầm đài truyền hình lại quảng cáo vớ vẩn. Đương nhiên, bất mãn thì bất mãn, đại đa số mọi người cũng chỉ mắng mỏ mà thôi, nhiều lắm thì có một số ít người sẽ gọi điện đến đài truyền hình khiếu nại. Thật sự muốn nói đến tòa nhà của đài truyền hình Las Vegas để làm gì đó, thì không ai làm như vậy. Mà nếu thật sự có người vì bất mãn mà đến tòa nhà của đài truyền hình Las Vegas, sẽ phát hiện ra một màn kinh ngạc. Trong tòa nhà, tất cả mọi người đều có ánh mắt đờ đẫn, tiếp tục công việc trong tay. Ở tầng phát sóng trực tiếp của đài truyền hình, những người dẫn chương trình phụ trách các kênh và tần số phát thanh khác nhau, dưới sự khống chế của một thanh niên châu Á, đều có ánh mắt đờ đẫn, hoàn thành việc quảng bá và tuyên truyền về từ tiến sĩ. Trong phòng tổng khống chế, Tô Lăng mặc áo khoác trắng, đứng trước phòng tổng khống chế, nhìn những người dẫn chương trình trên màn hình, ánh mắt đờ đẫn thông báo những gì hắn yêu cầu tuyên truyền, lông mày nhíu chặt. Từ khi rời khỏi khu quân sự 51, hắn đã đến tòa nhà của đài truyền hình Las Vegas, thành phố lớn nhất Nevada, và sử dụng thuật thôi miên khống chế tất cả mọi người ở đây. Hiện tại, với thuộc tính trí lực tinh thần cao tới 35 điểm, hắn còn mạnh hơn cả Vương Tĩnh Văn về lực lượng tinh thần, đã có thể dùng sức mạnh tinh thần để thôi miên quần thể. Sau khi dạo chơi một vòng gần khu quân sự 51 mà không tạo được liên hệ với đối phương, Tô Lăng liền nghĩ đến việc sử dụng TV và radio để tuyên truyền bản thân, tìm kiếm vị tiến hóa giả thứ nhất Adam. Las Vegas với tư cách là thành phố lớn nhất Nevada, mặc dù không phải tất cả các kênh đều phủ sóng toàn châu, nhưng phạm vi phủ sóng của mỗi kênh phân tán ra cũng có thể đạt đến mức độ phủ sóng toàn châu. Nhất là kênh phát thanh. Cho dù là những nơi cực kỳ xa xôi, không có tín hiệu TV phủ sóng, nhưng chắc chắn cũng có tần số phát thanh phủ sóng. Với cách tuyên truyền như vậy, chỉ cần vị tiến hóa giả thứ nhất Adam xem TV hoặc nghe radio, tất nhiên sẽ nghe được thông tin chỉ đích danh hắn, từ đó biết đến sự tồn tại của hắn, cũng tạo liên hệ với hắn. Đây chính là dự định của Tô Lăng. Có thể khiến Tô Lăng nhíu mày là, hắn đã ở tòa nhà của đài truyền hình Las Vegas, giám sát những người dẫn chương trình này tuyên truyền, quảng bá suốt 1-2 giờ. Trong đầu hắn cũng theo đó mà tạo liên hệ với rất nhiều người ở Nevada. Từng thông tin về cuộc đời của những người này nhanh chóng hiện lên trong đầu hắn, nhưng duy chỉ không có thông tin của vị tiến hóa giả thứ nhất Adam. Kết quả này hoàn toàn nằm ngoài dự đoán của Tô Lăng. Theo lý mà nói, đối phương bị giam giữ dưới khu quân sự 51 không biết bao nhiêu năm, thông tin nắm giữ có lẽ vẫn là từ thời đại trước khi bị giam giữ. Hiện tại thoát khốn, trốn thoát ra được, việc đầu tiên hẳn là thông qua đủ loại phương thức để tìm hiểu thông tin về thời đại này mới đúng. Như vậy, đối phương gần như chắc chắn sẽ biết đến sự tồn tại của Tô Lăng, cũng tạo liên hệ với Tô Lăng, để Tô Lăng nhìn trộm được thông tin về cuộc đời hắn ta. Thế nhưng, hết lần này đến lần khác lại không có. Điểm này quá kỳ quái. Nếu như nói, đối phương ở gần khu quân sự 51, một lòng chỉ muốn chạy trốn, không quá chú ý tình hình trên bầu trời, điều này còn có thể hiểu được. Nhưng bây giờ, với sức tuyên truyền lớn như vậy, đối phương thế mà vẫn không chú ý đến Tô Lăng, điều này tuyệt đối có vấn đề. Chẳng lẽ đối phương có thể phát giác? Ý nghĩ này, từ trong lòng Tô Lăng nổi lên, và nhanh chóng bén rễ. Thế giới này vốn dĩ có dị năng tồn tại. Mà Tô Lăng từng tạo liên hệ với Ian và những tiến hóa giả dị năng khác của cục chỉnh đốn. Biết được dị năng của những người này không nói là thiên kỳ bách quái, nhưng cũng có rất nhiều thứ trái với logic thông thường. Ví dụ như tiến hóa giả dị năng tên là Ian kia,
dị năng hồi tố chi nhãn của hắn ta có thể ở một nơi, mơ hồ nhìn thấy một số chuyện đã xảy ra ở nơi đó trước đó một khoảng thời gian. Loại dị năng này rõ ràng là trái với logic thông thường của người bình thường. Cho nên, vì Adam kia là tiến hóa giả thứ nhất, thức tỉnh ra dị năng gì đó dường như cũng rất bình thường. Mà dị năng thức tỉnh được, có lẽ có năng lực Su Cát Tị Hung cũng không chừng. Nghĩ tới đây, Tô Lăng không khỏi nheo mắt lại. Bất cứ chuyện gì đều phải giả thiết táo bạo, cẩn thận chứng thực, không thể bị tư duy của bản thân hạn chế, nhất là trong tình huống thế giới này tồn tại những sự vật vượt quá lẽ thường. Tô Lăng trước hết giả thiết vị tiến hóa giả thứ nhất Adam có được năng lực phát giác được việc hắn nhìn trộm, sau đó dựa trên cơ sở này suy nghĩ cách phá giải năng lực này của đối phương. Chỉ một lát sau, hắn liền dần dần có phương hướng. Nếu như vị tiến hóa giả thứ nhất này thật sự có dị năng Su Cát Tị Hung, vậy thì muốn trực tiếp tạo liên hệ với hắn ta có lẽ rất khó. Nhưng không thể trực tiếp tạo liên hệ, không có nghĩa là không thể gián tiếp biết được thông tin của đối phương. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng đi đến một tấm cửa sổ sát đất trong phòng tổng khống chế, nhìn về phía xa. Hướng hắn nhìn ra xa, chính là hướng của khu quân sự 51. Người hiểu rõ một người nhất, thường thường chính là kẻ địch của người đó. Khu quân sự 51 nếu là nơi giam giữ Adam, vậy thì gia tộc Tài Phiệt đứng sau khu quân sự này chính là kẻ địch của Adam. Thả Adam ra, người nên khẩn trương nhất hẳn là những người của gia tộc Tài Phiệt này, bởi vì chính bọn họ đã giam giữ Adam dưới khu quân sự 51. Mà gia tộc Tài Phiệt đã có thể giam giữ Adam, điều này có nghĩa là đối phương khẳng định có hiểu biết về vị tiến hóa giả thứ nhất này. Tô Lăng không thể trực tiếp tạo liên hệ với Adam, nhưng lại có thể tạo liên hệ với tầng lớp cao trong gia tộc Tài Phiệt. Thông qua việc nhìn trộm thông tin về cuộc đời của những người này, gián tiếp tìm hiểu về Adam. Có mạch suy nghĩ này, Tô Lăng liền biết nên làm như thế nào. Trong khu quân sự 51, có không ít thành viên đạo tặc bị bắt. Những thành viên đạo tặc này gây ra chuyện lớn như vậy, gia tộc Tài Phiệt đứng sau Eric chắc chắn sẽ phái chuyên gia đến thẩm vấn. Đến lúc đó, những thành viên đạo tặc này đối mặt với thế lực chân chính đứng sau Eric, việc bán đứng Tô Lăng là chuyện sớm muộn. Mà chỉ cần cái tên tiến sĩ chỉ đích danh Tô Lăng bị tầng lớp cao trong gia tộc Tài Phiệt biết được, Tô Lăng tự nhiên mà vậy liền có thể tạo liên hệ với những người này, từ đó nhìn trộm được những hiểu biết của gia tộc Tài Phiệt về Adam. Không thể không nói, những thành viên đạo tặc kia rất đáng giá. Bị bắt rồi vẫn còn có thể giúp Tô Lăng. Đương nhiên, bị gia tộc Tài Phiệt biết được, Tô Lăng cũng không phải là không có rủi ro. Đến lúc đó, gia tộc Tài Phiệt khẳng định sẽ phái người đến bắt hắn, thậm chí là giết hắn cho hả giận. Nhưng đây là nguy hiểm tất yếu phải chấp nhận. Bất cứ chuyện gì chắc chắn đều đi kèm với rủi ro, không tồn tại chuyện 100% không có rủi ro, chỉ cần chuẩn bị tốt để ứng phó với rủi ro là được. Về việc này, Tô Lăng đã suy tính kỹ lưỡng cách ứng phó. Nevada, khu quân sự 51. Cộc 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 cộc. Âm thanh cánh quạt quay điên cuồng từ xa đến gần. Nương theo tiếng vang, một chiếc trực thăng vũ trang cấp tốc bay đến từ phía chân trời. Chiếc trực thăng vũ trang này, dưới sự dẫn đường của binh lính trong căn cứ quân sự, hạ cánh xuống một khu đất vuông vức còn sót lại trong căn cứ. Sau đó, tốc độ quay của cánh quạt trực thăng vũ trang bắt đầu dần chậm lại, tiếng ồn và gió mạnh cũng theo đó giảm dần. Khi cánh quạt trực thăng vũ trang chậm dần rồi dừng hẳn, cửa máy bay cũng xoạt một tiếng, bị người mạnh mẽ kéo ra. Ngay sau đó, 5 bóng người bước xuống từ trực thăng. 5 bóng người này, tổng cộng 4 nam một nữ, trong đó 3 nam một nữ, đương nhiên đó là Ian, Ban, Lina và Mickey của cục chỉnh đốn. Tuy nhiên, lúc này 4 người này không còn lấy Ian làm đầu, mà là một người đàn ông khác, bóng dáng thứ 5. Người đàn ông này là một người da trắng, bề ngoài chừng 40, 50 tuổi, mặc một bộ âu phục đắt tiền, tinh xảo, tóc trải ngược ra sau, vẻ mặt tỉ mỉ, cẩn trọng. Khi trực thăng vũ trang dừng lại, Ian và 3 người kia xuống trước, sau đó cung kính đứng ở hai bên cửa khoang đã mở của trực thăng, một bộ dáng vẻ cung nghênh người đàn ông này. Sau khi người đàn ông này xuống trực thăng, hắn cau mày, nhìn căn cứ bị phá hoại tan hoang, vẫn còn chưa được dọn dẹp. Sau đó mới hỏi viên sĩ quan quân đội đang cung nghênh bọn họ, người của ba nhà Kuro, DuPont, Morgan đã đến chưa? Viên sĩ quan quân đội vội vàng kính cẩn trả lời, báo cáo trưởng quan, các trưởng quan của ba nhà khác đều đã đến. Ân. Nghe được câu trả lời của viên sĩ quan quân đội, người đàn ông này khẽ gật đầu hài lòng, sau đó nói, đi, trước tiên dẫn chúng ta đến phòng thí nghiệm virus sinh học xem xét. Nói xong, hắn nghiêng đầu nhìn Ian và những người khác, ra lệnh, Ian, lát nữa dùng dị năng của cậu quan sát kỹ càng một chút, bất kỳ chi tiết nào cũng không được bỏ qua, hiểu chưa? Nghe mệnh lệnh của người đàn ông, Ian, với đôi mắt vẫn nhắm nghiền, cung kính trả lời, vâng, ngài Ross. Người đàn ông này chính là Nathan Ross, một nhân vật cấp cao của gia tộc Ross, được cử đến để xử lý việc này. Là dị năng giả tiến hóa được gia tộc Ross bồi dưỡng, Ian và những người khác tự nhiên phải nghe theo mọi mệnh lệnh của người nhà Ross. Ân, nghe được câu trả lời cung kính của Ian, Nathan Ross khẽ gật đầu. Sau đó, cả đoàn người, dưới sự dẫn đầu của viên sĩ quan quân đội, đi đến phòng thí nghiệm virus sinh học dưới lòng đất của khu quân sự. Đây là ngày hôm sau khi sự việc xảy ra, khu quân sự 51 bị phá hoại, mặt đất vẫn còn chưa được dọn dẹp xong, nhưng dưới lòng đất, dưới sự điều động của các bên, đã cơ bản được dọn dẹp, bao gồm cả những virus sinh học bị rò rỉ. Khi Nathan Ross,
Ian và những người khác được đưa đến vị trí phòng thí nghiệm virus sinh học. Đoàn người trực tiếp đi qua phòng thí nghiệm, tiến vào mật thất giam giữ riêng đại não của Adam. Sau đó, Nathan Ross thản nhiên nhìn Ian. Ian lập tức hiểu ý, tiến lên phía trước, sau đó đôi mắt vẫn luôn nhắm chặt bỗng nhiên mở ra. Một đôi mắt màu xanh thẳm, theo đôi mắt Ian mở ra mà lộ rõ. Ngay sau đó, liền thấy đôi mắt màu xanh thẳm này nổi lên từng gợn sóng, những hình ảnh mờ ảo từ trong những gợn sóng này thoáng hiện. Sau đó, Ian lẳng lặng nhìn về phía trong mật thất, trong tầm mắt của hắn, nơi đó đang có một cái ống trụ nhỏ chứa dung dịch dinh dưỡng, bên trong đang nổi một đại não người. Chỉ một lát sau, một âm thanh máy móc mở cửa hư ảo vang lên. Mấy bóng người hư ảo xông vào mật thất. Một lúc sau, mấy bóng người hư ảo này chấn động toàn thân, ánh mắt dần dần tan rã, đi đến ống trụ nhỏ chứa dung dịch dinh dưỡng ở trung tâm, tháo ống trụ xuống, rời khỏi mật thất. Thấy vậy, Ian cũng quay người rời khỏi mật thất, đi theo những bóng người hư ảo này, đến tầng dưới cùng của căn cứ, hầm chứa đá, và chứng kiến toàn bộ những gì đã xảy ra trong hầm chứa đá. Trong thời gian này, Usros, Ban và những người khác cũng không quấy rầy Ian, mà đi theo hắn đến hầm chứa đá. Một lát sau, Ian nhắm mắt lại, quay về phía Usros, nói: "Thưa ngài Ross, những tên đạo tặc mang bộ não của Adam đi đã chết hết. Cơ thể của chúng cũng đã biến thành huyết nhục cho cơ thể tạm thời của Adam." Hắn vừa dứt lời, đột nhiên, từ lối vào tầng sâu nhất của căn cứ, hầm chứa đá, mấy bóng người đi đến. "Nathan, đây chính là dị năng hồi tố chi nhãn có thể nhìn thấy dấu vết quá khứ trong truyền thuyết của thuộc hạ anh sao?" Một người đàn ông trung niên da trắng dẫn đầu, vừa cười vừa nói: "Quả thật không tệ, những gì nhìn thấy giống hệt như những gì camera giám sát trong căn cứ ghi lại. Tôi thấy, không cần lắp camera giám sát trong căn cứ nữa, trực tiếp để thuộc hạ này của anh làm camera giám sát hình người là được, anh thấy thế nào?" Nói đến câu cuối cùng, trên mặt người đàn ông trung niên da trắng này đã tràn đầy vẻ mỉa mai. Mà sự mỉa mai của hắn, trong nháy mắt đã khiến những người bên phía Usros bất mãn, nhất là Ban, Mickey, Lina, ba người đều không vui nhíu mày. Người này rõ ràng là đang giễu cợt dị năng hồi tố chi nhãn của Ian vô dụng. Lúc này, Lina cũng lên tiếng phản bác: "Đúng vậy, dị năng giả tiến hóa của gia tộc Kuro các người có ích, vậy thì sao? Chuyện của cục chỉnh đốn cuối cùng còn không phải bị tổ của chúng tôi giành được quyền phát ngôn cuối cùng." Người đến này, rõ ràng là người của gia tộc Kuro, một trong tứ đại môn phiệt. Người đàn ông trung niên da trắng dẫn đầu này chính là Brian Kuro, nhân vật cấp cao của gia tộc Kuro được cử đến để xử lý việc này. Phía sau là Caesar và những người khác, những dị năng giả tiến hóa được gia tộc Kuro cử đi khi cục chỉnh đốn được thành lập. Trong cuộc tranh giành quyền phát ngôn của cục chỉnh đốn, Ian và những người khác đã chủ động lựa chọn khu Manhattan không có tổ chức xã hội đen nào làm khu vực quản lý, giao các khu vực có tổ chức xã hội đen khác cho dị năng giả tiến hóa của ba gia tộc tài phiệt khác. Sau đó, khi dị năng giả tiến hóa của ba gia tộc tài phiệt khác bận rộn nửa ngày, xử lý gần hết những tiến hóa giả dân gian trong khu vực quản lý của mình, thì bị một nhóm người của Ian dùng kế, lợi dụng những nhân vật lớn của thành phố New York, đoạt được quyền phát ngôn cuối cùng của cục chỉnh đốn. Mặc dù không lâu sau, sự kiện tiến hóa giả bị phơi bày, xã hội dấy lên làn sóng phản đối, khiến cục chỉnh đốn bị vô hiệu hóa. Nhưng chung quy, trong cuộc tranh giành quyền phát ngôn đó, vẫn là nhóm người của Ian giành được thắng lợi. Cho nên, giờ phút này nghe được người của gia tộc Kuro mở miệng mỉa mai Ian, Lina lập tức lợi dụng điểm này để phản bác đối phương. Quả nhiên, nghe được lời phản bác của Lina, người đàn ông của gia tộc Kuro kia lập tức sa sầm mặt: "Cô là cái thá gì, ở đây cũng có phần cô lên tiếng sao? Caesar, cho cô ta một bài học." Vừa dứt lời, sau lưng hắn, một người đàn ông da trắng to lớn, để râu quai nón lập tức bước ra khỏi đám người. Cùng lúc đó, một luồng năng lượng màu đỏ cam trong nháy mắt lưu động quanh thân hắn. Một cơn gió mạnh từ trên người đàn ông da trắng tên là Caesar này bộc phát ra. Mà ở phía gia tộc Kuro, khi Caesar bước ra, thì ở phía gia tộc Ross, Ban, một người da đen to lớn, cũng đứng dậy, chắn trước mặt Lina. Đồng thời, từng khối cơ bắp trên người hắn trong nháy mắt nổi lên, cứng lại như thép, trong chớp mắt, cả người liền biến thành một người thép. Trong khoảnh khắc, bầu không khí giữa hai bên trở nên căng thẳng. May mắn thay, lúc này, Ian, người bị chế giễu, lên tiếng. Chỉ thấy Ian nhắm mắt, mỉm cười nói: "Ngài Kuro, Lina ăn nói không có chừng mực, sau khi trở về tôi sẽ giáo huấn cô ấy, xin ngài bỏ qua. Tôi tin rằng ngài đến đây cũng không phải là để đánh nhau, cho nên, chúng ta vẫn nên làm việc chính trước đã." Nói xong, hắn quay sang Usros, tiếp tục mỉm cười nói: "Thưa ngài Ross, ngài Kuro nói không sai, những gì tôi vừa nói, camera giám sát của căn cứ có thể đã ghi lại, nhưng kỳ thật tôi còn chưa nói hết. Tôi không chỉ nhìn thấy những gì đã xảy ra từ phòng thí nghiệm virus sinh học đến đây, mà còn quan sát được bộ não của Adam đã thức tỉnh một năng lực mới, lát nữa tôi sẽ báo cáo riêng với ngài." Lời nói này của hắn coi như là một lời hòa giải, vừa nâng Brian Kuro lên, khiến đối phương không tiện tiếp tục gây sự, không làm việc đàng hoàng, lại giải vây cho bản thân, thể hiện tác dụng của dị năng bị chế giễu, để gia tộc Ross có thể giữ thể diện. Vài ba câu đã hóa giải được bầu không khí căng thẳng hiện tại. Quả nhiên, Brian Kuro sau khi nghe xong lời hắn nói, hừ lạnh một tiếng, không nói gì thêm. Usros sau khi nghe xong lời hắn nói, cũng khẽ gật đầu,
vẻ mặt đã có thể tươi tỉnh trở lại. Đúng lúc này, nương theo tiếng cạch, cánh cửa máy móc phía sau đám người lại mở ra. Hai nhóm người đứng hai bên, cùng nhau tiến vào, chính là người của gia tộc DuPont và gia tộc Morgan cùng với những dị năng giả tiến hóa mà họ mang theo. Xem ra mọi người đều đã đến đông đủ. Người được gia tộc DuPont cử đến là một người phụ nữ da trắng tóc vàng mắt xanh, tên là Amanda DuPont, bề ngoài chừng hơn 30 tuổi, mặc một bộ váy tây, rất có khí chất của một người phụ nữ trưởng thành. Phía sau cô ta là một nhóm dị năng giả tiến hóa khác của cục chỉnh đốn, với một người phụ nữ da đen tên là Laura làm đại diện. Khi đi vào hầm chứa đá, nhìn thấy người của tứ đại môn phiệt đều đã đến đông đủ, cô ta lên tiếng trước, những kẻ xâm nhập khu 51, tôi đã thẩm vấn. Bọn chúng đều là thành viên của một số đội đạo tặc, đều là sau khi nhận nhiệm vụ treo thưởng 500 triệu đô la trên thế giới ngầm không lâu trước đây, mới xâm nhập khu 51. Mà người đứng sau tuyên bố nhiệm vụ treo thưởng này là một kẻ tên là tiến sĩ. Nói đến đây, Amanda DuPont dừng một chút, sau đó mới lên tiếng, nếu các người không tin, có thể gọi người thẩm vấn lại những tên đạo tặc đó. Tiến sĩ, nghe được lời nói của Amanda DuPont, mọi người ở đây đều vô thức lẩm bẩm cái tên này. Sao nghe quen tai thế nhỉ? Phía gia tộc Ross, đứng sau Usros, Mickey Darren sau khi lẩm bẩm cái tên này, hơi nhíu mày lẩm bẩm. Ba người Ian, Ban, Lina xung quanh hắn thì trong lòng khẽ động, liếc nhìn nhau, liên tưởng đến điều gì đó. Chỉ có điều, bọn họ không giống Mickey Darren, một người sống khép kín, không có tâm cơ, cũng không vô thức nói ra. Nhất là Ian, trong đầu hắn đã bắt đầu suy nghĩ, sâu chuỗi rất nhiều chuyện, phân tích những khả năng trong đó, ngoài mặt hắn vẫn không hề biểu lộ gì. Xem ra các người cũng đã thẩm vấn. Usros cũng lẩm bẩm cái tên tiến sĩ vài lần, sau đó hắn nhìn Brian Kuro và các Morgan, một ông già da trắng, nhân vật cấp cao của gia tộc Morgan đến cùng Amanda DuPont. Phát hiện Brian Kuro và các Morgan sau khi nghe xong lời nói của Amanda DuPont, vẻ mặt tự nhiên, không có gì khác thường. Lập tức hiểu rõ gia tộc Kuro và gia tộc Morgan cũng đã thẩm vấn những thành viên đạo tặc kia, đạt được cùng một câu trả lời. Chúng tôi đều đã thẩm vấn, nhưng anh có thể đi thẩm vấn lại một lần. Nghe Usros nói, ông già da trắng các Morgan của gia tộc Morgan mỉm cười, nói. Nếu ba nhà các người đều đã thẩm vấn, vậy thì bốn người chúng ta trước tiên có thể đi bàn bạc phương án xử lý. Usros nghe vậy, từ tốn nói. Sau đó, hắn quay đầu nhìn Ian, nói, bốn người các cậu đi thẩm vấn những tên đạo tặc đó một lần. Mặc dù Kuro, DuPont, Morgan ba nhà đều đã thẩm vấn, nhưng với tư cách là đại diện của gia tộc Ross, hắn tự nhiên vẫn muốn người của gia tộc Ross thẩm vấn lại một lần. Không phải là vấn đề tin hay không tin ba nhà kia, mà là với tư cách đại diện của gia tộc Ross, hắn làm việc nhất định phải cẩn trọng mới được. Vâng, ngài Ross. Ian nghe Usros nói, tự nhiên cũng không từ chối, cung kính trả lời. Sau đó, Usros liền cùng đại diện của ba nhà tài phiệt khác, cùng nhau mở cuộc họp kín, còn Ian và những người khác thì được viên sĩ quan quân đội của căn cứ đưa đến thẩm vấn những tên đạo tặc kia. Còn những dị năng giả tiến hóa mà ba nhà tài phiệt mang đến thì ở trong căn cứ chờ đợi đại diện của tứ đại môn phiệt mở cuộc họp kín. Rất nhiều chuyện, những dị năng giả tiến hóa bị bồi dưỡng và trói buộc bởi tứ đại môn phiệt này không có tư cách được biết. Trong một phòng họp của căn cứ, đại diện của gia tộc Ross, Usros, đại diện của gia tộc Kuro, Brian Kuro, đại diện của gia tộc DuPont, Amanda DuPont, đại diện của gia tộc Morgan, các Morgan. Bốn người ngồi trước bàn họp, vẻ mặt ai nấy đều nghiêm túc. Không giống như lúc ở bên ngoài, bây giờ những người có mặt đều ở cùng một cấp bậc, biết được rất nhiều bí mật cốt lõi của tứ đại môn phiệt. Bởi vậy, bốn người nói chuyện cũng không còn che lấp lấp như lúc ở bên ngoài. Usros, người đến muộn nhất, lên tiếng trước. Chỉ thấy hắn nghiêm túc nói, sau khi Adam thoát khốn, chắc chắn sẽ tìm mọi cách để tìm lại những bộ phận cơ thể bị chúng ta giam giữ phong ấn từ tay bốn nhà chúng ta. Căn cứ này giam giữ phong ấn bộ não và thận của hắn, hiện tại chỉ có 2 bộ phận cơ thể. Hắn đang ở thời điểm yếu nhất, chúng ta nhất định phải tìm thấy hắn vào lúc này, giam giữ phong ấn lại một lần nữa. Nếu không, mỗi khi hắn tìm thấy một bộ phận cơ thể và dung hợp, thực lực sẽ tăng lên gấp bội. Đến lúc đó chúng ta không thể đối phó nổi. Anh nói những điều này, ai trong chúng ta mà không biết. Nghe Usros nói, Brian Kuro lạnh giọng nói, vấn đề là hắn có dị năng biết trước, có thể tránh né sự tìm kiếm của chúng ta căn bản không thể tìm thấy hắn. Trước đây ông cha chúng ta cũng là lợi dụng sự tin tưởng của hắn đối với con người, mới thiết kế bắt được hắn. Nhưng bây giờ đừng nói những người thân, bạn bè thời đó của hắn đều không còn, cho dù còn thì hắn chắc cũng sẽ không mắc lại sai lầm tương tự. Trừ khi anh có biện pháp khác bắt hắn lại, không thì đừng nói nhảm lãng phí thời gian của mọi người. Nói đến phần sau, Brian Kuro đã tràn đầy vẻ không kiên nhẫn. Thái độ như vậy khiến ba người còn lại đều nhíu mày. Amanda DuPont, người phụ nữ duy nhất ở đây, nhíu mày nói, Brian, làm ơn đừng đem cảm xúc cá nhân vào công việc, chuyện giữa anh và Nathan, xin hai người tự giải quyết, đừng đem ra bàn bạc ở đây. Tứ đại môn phiệt, bởi vì cùng nhau nắm giữ các lĩnh vực khác nhau của Eric, cho nên vừa có quan hệ cạnh tranh, vừa có quan hệ qua lại. Đôi khi còn có thông gia. Usros và Brian Kuro vốn là bạn tốt, đáng tiếc Usros đã ngủ với vợ của Brian Kuro,
còn làm cho mọi người đều biết, từ đó hai người trở mặt thành thù. Brian Kuro chỉ cần nhìn thấy Ustros liền không thể khống chế được cảm xúc, các loại lời lẽ mỉa mai và cố gắng chèn ép. Amanda Dupont và các Morgan ở đây là người của tứ đại môn phiệt, tự nhiên cũng đều biết chuyện này, thế nên Amanda mới nói như vậy. Chuyện cầu huyết như vậy trong giới hào môn kỳ thật rất nhiều, còn có những mối quan hệ loạn hơn, Amanda và các cũng không cảm thấy kinh ngạc. Hừ, Brian sau khi nghe Amanda nói, lập tức hừ lạnh một tiếng, nhưng cuối cùng vẫn bớt phóng túng đi một chút. Các Morgan thấy bầu không khí có chút xấu hổ, liền lên tiếng phá vỡ sự im lặng, nói, kỳ thật cũng không phải là không có biện pháp. Adam có dị năng biết trước, chúng ta không tìm thấy hắn, nhưng có thể để hắn đến tìm chúng ta. Hắn thoát khốn sau chắc chắn phải tìm kiếm các bộ phận cơ thể để khôi phục thực lực. Chúng ta chỉ cần lợi dụng những bộ phận cơ thể bị giam giữ phong ấn đó của hắn, liền có thể buộc hắn đến tìm chúng ta, không phải sao? Đây đúng là một biện pháp. Amanda nghe xong, khẽ gật đầu, nhưng lại cau mày nói, nhưng biện pháp này cũng có nguy cơ rất lớn. Những bộ phận cơ thể đó của hắn đều bị giam giữ phong ấn riêng biệt, quá phân tán. Chúng ta căn bản không biết hắn sẽ đi tìm bộ phận cơ thể nào trước, mà năng lực ký sinh của hắn lại quá khó lường, khó lòng phòng bị. Nhưng nếu như tập trung các bộ phận cơ thể của hắn lại để phòng ngự, mặc dù có thể tập trung lực lượng phòng ngự của chúng ta, nhưng chỉ cần đối phương thành công, lập tức sẽ khôi phục trạng thái đỉnh phong, đến lúc đó đối với 4 gia tộc chúng ta mà nói tuyệt đối là một cơn ác mộng. Nói đến phần sau, vẻ mặt Amanda đã rất ngưng trọng. Ba người còn lại nghe xong, vẻ mặt cũng trở nên rất ngưng trọng. Nhất là các Morgan. Ở đây, tuổi của hắn lớn nhất, hắn đã trải qua thời đại Adam ở trạng thái đỉnh phong, biết rõ sự tuyệt vọng đó. Hắn tuyệt đối không muốn trải qua một lần nữa. Mà khi 4 người đang mở cuộc họp kín, ở vùng biển quốc tế xa xôi, Tô Lăng đã từ Las Vegas trở về tàu thủy, đang ngồi trong phòng làm việc, vừa tra xét những thông tin về cuộc đời của Ustros và những người khác trong đầu, vừa suy nghĩ, thì ra là thế, Adam quả nhiên có dị năng có thể phát giác, dị năng biết trước. Suy nghĩ phân tích một chút về cái tên dị năng này, trong lòng Tô Lăng có một suy đoán mơ hồ. Mặt khác, khu quân sự 51 dưới lòng đất cũng chỉ giam giữ phong ấn bộ não và thận của Adam. Những bộ phận cơ thể khác của hắn đều do tứ đại môn phiệt nắm giữ, điều này có chút nằm ngoài dự kiến của Tô Lăng. Bỗng nhiên, Tô Lăng trong lòng khẽ động, nhớ tới 3 khối thịt chữa trị cho Matthew, Herbeck và Wayne. Trước đó, khi đội đạo tặc số 2 xông vào phòng thí nghiệm virus sinh học, mật thất giam giữ phong ấn bộ não của Adam. Trong những gì nhìn thấy, bộ não của Adam trong ống trụ nhỏ chứa dung dịch dinh dưỡng là hoàn chỉnh. Nói cách khác, những khối thịt trước đó ký sinh trong cơ thể Matthew, Herbeck, Wayne và chữa trị cho 3 người, hẳn là gan của Adam bị giam giữ phong ấn ở đây. Bởi vì, gan người có chức năng tái sinh. Mà gan của Adam, vị tiến hóa giả thứ nhất này, trước mắt chỉ với bộ não và gan kết hợp, đã có thể phát huy ra thực lực khủng bố như vậy. Phá hoại khu quân sự 51 thành như thế, có vẻ như các bộ phận cơ thể của hắn đã không thể dùng lẽ thường để phán đoán. Nếu tất cả các bộ phận cơ thể của hắn dung hợp, tạo thành một thể hoàn chỉnh, không biết 3 loại thuộc tính cơ thể sẽ đạt đến mức độ khoa trương như thế nào. Từ việc bộ não và gan to lớn có thể tồn tại độc lập, có sức sống mãnh liệt đến khoa trương, có thể dự đoán, chỉ số vượt quá 100 là chắc chắn. Trước đó Tô Lăng từng đưa ra phán đoán về 3 loại thuộc tính cơ thể, khi chỉ số vượt quá 2 chữ số, sẽ dẫn đến sự biến đổi. Giống như hắn ở thế giới quỷ bí võ đạo, sau khi thuộc tính cơ thể vượt quá 10, đã dẫn đến sự biến đổi. Mà bây giờ, 3 loại thuộc tính cơ thể của Adam, Tô Lăng hoài nghi thời kỳ đỉnh cao của đối phương có lẽ vượt quá 1000 cũng có thể. Dù sao, hiện tại Tô Lăng, 3 loại thuộc tính cơ thể đã cao tới mấy chục, hắn mặc dù có thể cảm nhận được sự cường đại của cơ thể, nhưng lại cảm thấy 3 loại thuộc tính cơ thể vượt quá 100, cũng không thể gây ra biến hóa khoa trương như vậy. Đương nhiên, đây chỉ là suy đoán của hắn, cũng không thể xác định 100%, phải đợi 3 loại thuộc tính cơ thể của bản thân vượt quá 100 mới biết được hiệu quả biến đổi thực sự. Tuy nhiên, suy đoán về sự biến đổi của thuộc tính cơ thể cũng khiến Tô Lăng có một dự đoán mơ hồ về thực lực của Adam, mà đồng thời làm sáng tỏ bí ẩn về việc chữa trị cho Matthew, Herbeck, Wade. Tô Lăng cũng hiểu rõ quá trình 3 người bị ký sinh. Thuộc tính cơ thể khoa trương của Adam khiến cho mỗi bộ phận cơ thể của hắn đều có khả năng vượt quá lẽ thường, có thể gọi là sức sống và chức năng của cơ thể bất tử. Đây cũng là một trong những nguyên nhân chủ yếu khiến tứ đại môn phiệt không giết chết hắn, bởi vì sức sống quá khoa trương, rất khó giết chết. Đương nhiên, nếu thật sự quyết tâm, bất chấp chi phí và thời gian, giết từng tế bào một, thì không phải là không thể giết chết Adam đã bị chia cắt lúc đó. Nhưng các nhân vật cấp cao của tứ đại môn phiệt, kỳ thật trong nội tâm cũng không quá muốn giết chết Adam. Nguyên nhân cũng rất đơn giản, giá trị. Adam là tiến hóa giả thứ nhất, cơ thể của hắn quá có giá trị nghiên cứu. Không nói đến những thứ khác, chỉ riêng sức sống khoa trương mà hắn thể hiện đã khiến các nhân vật cấp cao của tứ đại môn phiệt điên cuồng. Sức sống đại diện cho điều gì? Trường sinh, đối với những người đã đứng trên đỉnh cao của thế giới, quyền lực, tiền tài đều chỉ là mây bay. Thứ thực sự có thể khiến những người đứng trên đỉnh cao của nhân loại này chạy theo như vịt, chỉ có kéo dài tuổi thọ. Bởi vậy, sau khi thương nghị, tứ đại môn phiệt đã chia nhau các bộ phận cơ thể của Adam, sau đó đưa đến các nơi khác nhau để cất giữ và nghiên cứu.
Mà trong khu quân sự 51, thứ được nghiên cứu chính là gan của Adam. Gan người có khả năng tái sinh, nếu cắt một miếng nhỏ, trải qua một thời gian điều dưỡng, gan sẽ mọc lại. Mà gan của Adam đã khuếch đại năng lực này đến một mức độ phi thường khủng bố, đó là có thể tiêu tốn thời gian và dinh dưỡng cơ bản, chữa trị và tái sinh tất cả các động vật, bao gồm cả con người, vẫn còn một chút dấu hiệu sinh mệnh. Năng lực nghịch thiên như vậy, tứ đại môn phiệt đương nhiên sẽ không bỏ qua, đặt việc nghiên cứu ở đây lên hàng đầu. Song song với việc bảo mật tối cao, dù sao trước khi nghiên cứu ra phương pháp trường sinh, trước tiên phải tìm cách đảm bảo cơ thể không có bệnh tật. Đây cũng là nguyên nhân khiến khu quân sự 51 so với các khu quân sự khác của Eric càng thêm mang màu sắc thần bí. Lực lượng phòng ngự và các biện pháp bảo mật ở đây so với các khu quân sự thông thường mà nói, càng thêm nghiêm ngặt. Mà trải qua nhiều năm nghiên cứu, gan của Adam cũng đã thực sự giống như thần dược, cứu chữa qua rất nhiều nhân vật cấp cao của tứ đại môn phiệt. Khuyết điểm duy nhất là, những người được gan của Adam cứu chữa đều sẽ vô thức chạy đến khu 51. Tứ đại môn phiệt phát hiện ra điều này, cuối cùng đã nghiên cứu ra phương pháp chuyên môn, lấy gan của Adam ra khỏi những người bị ký sinh này. Mà hành vi này cũng khiến cho gan của Adam được sử dụng tuần hoàn một cách hiệu quả, từ đầu đến cuối duy trì được sự hoàn chỉnh. Về phần Matthew, Herbert, Wade, vì sao lại bị gan của Adam ký sinh và chữa trị, trong đó lại có một phen cơ duyên xảo hợp. Nói đơn giản là trong khu 51 có một nhân viên nghiên cứu, người nhà bị thương bất ngờ, rất có thể tàn tật cả đời. Thế nên nhân viên nghiên cứu này liền tìm cách ăn cắp một chút gan của Adam về chữa trị cho người nhà. Sau đó, sau khi chữa trị xong, nhân viên nghiên cứu này đem khối gan ký sinh kia lấy ra, không biết xử lý thế nào. Khối gan ký sinh đã biến thành bướu thịt, quá rõ ràng, hắn cũng không tiện trả về căn cứ. Mà bỏ mặc không quản, thì những bướu thịt này lại gặp động vật xung quanh liền điên cuồng ký sinh. Thế là, nhân viên nghiên cứu này liền đem bướu thịt cất vào bình cách ly, đến lò thiêu có trang bị tốt nhất, kín đáo nhất ở thành phố New York để xử lý. Nhưng cuối cùng, không biết vì nguyên nhân gì, dường như cũng không xử lý sạch sẽ. Những điều này đều là người của ba đại môn phiệt Kuro, DuPont, Morgan, thẩm vấn thành viên đội đạo tặc, những thành viên đó nói ra cái tên tiến sĩ chỉ đích danh hắn. Đại diện của Kuro, DuPont, Morgan gia tộc biết đến sự tồn tại của hắn, tạo liên hệ với hắn, sau đó hắn nhìn trộm thông tin về cuộc đời của những người này mới phát hiện ra. Lúc đó, khối bướu thịt duy nhất còn sót lại, bị khu quân sự 51 phát hiện và bắt giữ, tứ đại môn phiệt lập tức khởi động chương trình điều tra nguyên nhân rò rỉ của khối bướu thịt này. Cuối cùng, sau một phen giám sát, đã khóa chặt nhân viên nghiên cứu kia. Mà những điều này liên quan đến bí mật cốt lõi của khu quân sự 51, bởi vậy cũng chỉ có tứ đại môn phiệt biết được. Vị thượng tá quân đội Paul kia cũng không biết cụ thể tình hình chi tiết, chỉ biết là có cuộc điều tra nội bộ như vậy mà thôi. Cho nên, Tô Lăng mới không phát hiện ra manh mối gì từ thông tin về cuộc đời của thượng tá Paul. Nhưng sau khi nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đại diện ba gia tộc tài phiệt Kuro, DuPont, Morgan được cử đến trong sự kiện lần này, Tô Lăng mới coi như rõ ràng chân tướng của sự việc. Về phần những bướu thịt kia làm thế nào lại ký sinh lên người Matthew, Herbert, Wade, Tô Lăng suy đoán có thể là do vấn đề dung dịch dinh dưỡng mà ba người ngâm mình. Dung dịch dinh dưỡng sau khi tiêu hao hết dinh dưỡng, cần phải thay mới, giống như bể cá cần bổ sung khí oxy vậy. Mặc dù Tô Lăng không biết cụ thể quá trình, nhưng hắn suy đoán, những khối bướu thịt kia, 8 phần 10 là thông qua con đường này ký sinh vào người Matthew và hai người còn lại. Sau khi làm rõ được những nghi hoặc trong lòng, sự chú ý của Tô Lăng liền hoàn toàn tập trung vào những việc phải làm tiếp theo. Sau khi biết Adam sở hữu dị năng biết trước và nhìn trộm được năng lực của dị năng này từ thông tin về cuộc đời của các đại diện gia tộc tài phiệt, Tô Lăng liền tạm thời từ bỏ ý định chủ động tìm kiếm đối phương. Từ thông tin về cuộc đời của Ustros và các đại diện gia tộc tài phiệt khác, Tô Lăng đã nhìn trộm được dị năng của Adam sau nhiều năm nghiên cứu của tứ đại môn phiệt, chỉ có một năng lực. Đó chính là biết trước nguy hiểm. Khác với thần niệm môn khi lực lượng tinh thần cường đại, mơ hồ cảm nhận được nguy hiểm. Dị năng biết trước có thể đưa ra những cảnh báo nguy hiểm tương đối rõ ràng. Ví dụ như, làm việc này có nguy hiểm hay không, nếu có nguy hiểm, mức độ nguy hiểm là cấp bậc nào. Đây là phân tích, phán đoán mà tứ đại môn phiệt đưa ra sau nhiều năm nghiên cứu về Adam. Bởi vậy, khi biết được điều này, Tô Lăng liền hiểu rõ vì sao hắn lợi dụng đài truyền hình và radio. Những kênh có phạm vi phủ sóng rộng như vậy đều không thể khiến đối phương biết đến sự tồn tại của mình, tạo liên hệ với mình. Có lẽ đối phương khi sắp nghe radio hoặc xem TV, dị năng sẽ cảnh báo trước, từ đó sớm tránh né những hành vi này. Như vậy, cũng khó trách hắn vẫn không thể tạo liên hệ với đối phương, từ đó nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương. Hắn muốn nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương, nhất định phải giải quyết dị năng này trước. Nhưng trước mắt, Tô Lăng tạm thời vẫn chưa nghĩ ra biện pháp nào tốt. Dị năng này của đối phương, quả thực rất khó giải quyết. Một khi gặp nguy hiểm liền có thể cảnh báo, đây quả thực là một phiên bản thấp hơn rất nhiều của năng lực bản thân toàn tri. Giống như các Morgan của gia tộc Morgan đã nói, chỉ có thể chờ gia hỏa này chủ động tìm đến, nếu không thật sự rất khó tìm được đối phương. Nghĩ đến đây, Tô Lăng suy nghĩ một chút, sau đó lại khởi hành, đi đến boong tàu. Lại đưa ta đi một chuyến đến Nevada. Trên boong tàu, hắn lại thôi miên hai phi công trực thăng, sau đó lên máy bay,
lại hướng về Nevada mà đi. Lần này, hướng hắn đi là khu quân sự 51. Tứ đại môn phiệt đều giam giữ phong ấn các bộ phận cơ thể của Adam, mà Adam muốn khôi phục thực lực đỉnh phong, liền không thể không tìm kiếm những bộ phận cơ thể bị giam giữ phong ấn của mình. Nói cách khác, trừ khi Adam an phận với hiện tại, chỉ sống trên đời với hình thức bộ não và gan. Nếu không, bất kể nguy hiểm đến đâu, đối phương đều phải đi tìm kiếm các bộ phận cơ thể của mình để dung hợp. Tô Lăng muốn tạo liên hệ với đối phương, trước khi có biện pháp tốt hơn, chỉ có thể hợp tác với tứ đại môn phiệt để hắn bảo vệ những bộ phận cơ thể này. Cứ như vậy, hắn có thể lẫn lộn khái niệm nguy hiểm, để Adam khi đến tìm kiếm các bộ phận cơ thể, chạm mặt hắn, biết đến sự tồn tại của hắn, từ đó bị nhìn trộm thông tin về cuộc đời. Đương nhiên, tứ đại môn phiệt hiện tại có lẽ chỉ muốn giết hắn, dù sao cũng là hắn đứng sau thao túng, mới khiến Adam được thả ra. Cho nên, trước đó, hắn vẫn phải phô diễn một phen thực lực mới được. Mà bây giờ trong khu quân sự 51, tập hợp đại diện của tứ đại môn phiệt, còn có một đám dị năng giả tiến hóa. Những người này sau khi thẩm vấn và biết được cái tên tiến sĩ chỉ đích danh hắn, thông tin về cuộc đời của họ đều đã bị hắn nhìn trộm, biết được những người này có năng lực và bí mật gì. Giờ phút này, không có ai thích hợp hơn những người này để hắn phô diễn thực lực của bản thân. Đây chính là nguyên nhân Tô Lăng lại khởi hành đến khu quân sự 51. Lần này, hắn chuẩn bị một mình xông vào khu quân sự 51. Cũng chính là lúc Tô Lăng đáp trực thăng, hướng về khu quân sự 51 mà đi. Trong khu quân sự 51, cuộc họp kín của tứ đại môn phiệt cũng đã đi đến hồi kết. Trước mắt, biện pháp này đúng là tối ưu, triệu tập tất cả các bộ phận cơ thể của Adam, không đặt chung một chỗ, mà chia ra 4 nơi cất giữ. 4 gia tộc chúng ta tự mình bảo vệ, như vậy có thể đảm bảo mỗi bên dùng lực lượng mạnh nhất của mình để bảo vệ. Đến lúc đó một bên bị tấn công, 3 bên còn lại cũng có thể nhanh chóng tiếp viện. Trong phòng họp, 4 người sau một phen thương nghị, cuối cùng đã đưa ra phương pháp ứng phó tạm thời đáng tin nhất. Mà cuộc hồi ức này của 4 người, kỳ thật cũng đang được phát trực tiếp cho tộc trưởng đương nhiệm và hội trưởng lão của 4 gia tộc Ross, Kuro, DuPont, Morgan xem. Đây kỳ thật cũng là kết quả thương nghị của nhóm túi khôn của tứ đại môn phiệt, chẳng qua là thông qua 4 người đại diện Ross, Brian Kuro, Amanda DuPont, các Morgan nói ra, thảo luận mang tính tượng trưng mà thôi. Mà sau khi kết thúc thảo luận về việc ứng phó với sự tấn công của Adam, tiếp theo chính là quyết định việc này. Lúc này, chỉ cần đại diện của tứ đại môn phiệt xác nhận mọi chuyện không có sai sót, sau đó nhất trí bỏ phiếu thông qua là được. Thế là, Brian Kuro, Amanda DuPont và các Morgan đều nhìn về phía Ross. Nathan, Ross cũng hiểu rõ ý tứ của 3 người, từ tốn nói, đợi thuộc hạ của ta thẩm vấn xong những tên đạo tặc kia, xác nhận cái tên tiến sĩ mà các người nói, sau đó sẽ bắt đầu bỏ phiếu. Quan hệ giữa tứ đại môn phiệt phức tạp, mặc dù cùng nhau khống chế Eric trong bóng tối, nhưng giữa họ cũng có sự cạnh tranh ngầm. Nhất là việc này liên quan đến vấn đề hệ trọng. Mặc dù Amanda DuPont và những người khác đã thẩm vấn những tên đạo tặc kia, nhưng vì cẩn trọng, phía Ross tự nhiên cũng phải thẩm vấn lại thông tin một lần để xác nhận. Đây không phải là lãng phí thời gian, mà là thực tế đã từng xảy ra trường hợp 3 nhà khác liên hợp trong bóng tối, cùng nhau lừa gạt một nhà khác trong một chuyện nào đó. Đây là bài học xương máu của tiền nhân. Bất kỳ quy định nào có vẻ lãng phí thời gian hoặc không hợp lẽ thường, đều là do đã xảy ra những bài học xương máu, hoặc là những chuyện kỳ quái hơn mới xuất hiện. Nhất là lần này trong số những người đại diện, còn có Brian Kuro, kẻ thù không đội trời chung của hắn, Ross tự nhiên cần phải cẩn thận hơn. Thế là, tiếp theo đó, 4 người liền nghỉ ngơi, uống trà trong phòng họp, chờ đợi Ian và những người khác thẩm vấn lại những tên đạo tặc kia ra kết quả. Thời gian trôi qua. Bỗng nhiên, chiếc tai nghe mà Ross luôn đeo, phát ra 2 tiếng a a, sau đó có âm thanh truyền đến. Ban đầu hắn còn tưởng là Ian và những người khác đã thẩm vấn xong, nhưng rất nhanh, hắn phát hiện Brian, Amanda, các 3 người đều vô thức nhéo đầu một cái, hiển nhiên trong tai nghe của họ cũng nhận được tin tức. Ngay sau đó, Ross liền nghe được trong tai nghe truyền đến âm thanh của thượng tá Steve Paul của căn cứ. Một kẻ tự xưng là tiến sĩ xông vào căn cứ, nói muốn gặp các người, xin trả lời. Nghe được âm thanh truyền đến trong tai nghe, Ross và 3 người còn lại đều giật mình. 4 người đầu tiên là nhìn nhau, sau khi xác nhận đối phương nhận được cùng một tin tức từ vẻ mặt của 3 người kia, Ross mới nhấc tay ấn nút trả lời trên tai nghe, từ tốn nói, trước tiên bắt hắn lại, chúng ta họp xong sẽ đi gặp hắn. Vừa mới nghe qua cái tên tiến sĩ này, bọn họ làm sao có thể quên. Tuy nhiên, đối với kẻ đứng sau bỏ ra 500 triệu đô la giá trên trời trong thế giới ngầm, thuê đội đạo tặc đến thả Adam ra, bọn họ kỳ thật cũng không quá để tâm. Eric là quốc gia mạnh nhất thế giới này, không có đối thủ, mà là những người đứng sau thao túng các lĩnh vực khác nhau của quốc gia này, tứ đại môn phiệt. Trừ khi lại xảy ra thế chiến, nếu không sẽ không có bất kỳ chuyện gì hay người nào khiến bọn họ phải để mắt. Cho dù là Adam, trừ khi đối phương dung hợp tất cả các bộ phận cơ thể, nếu không chỉ với trạng thái hiện tại, cũng không đủ để tứ đại môn phiệt huy động nhân lực. Càng đừng nói đến, cái tên tiến sĩ không có danh tiếng gì này. Mặc dù thông qua thẩm vấn những tên đạo tặc kia, biết được mục tiêu của tiến sĩ này là gan của Adam bị giam giữ phong ấn tại khu 51, mà thân phận của tiến sĩ này trước mắt vẫn đang được điều tra, những tên đạo tặc kia mặc dù đã gặp qua tiến sĩ này,
Nhưng đối phương dường như có một loại dị năng nào đó khiến người ta quên đi tướng mạo, tất cả thành viên đạo tặc đều không nhớ rõ tướng mạo của đối phương. Nhưng với năng lực tình báo của Eric, truy ra đối phương chỉ là vấn đề thời gian. Bởi vậy, đối với cái gọi là tiến sĩ này, Nathan và các đại diện gia tộc tài phiệt khác kỳ thật đều không để trong lòng. Adam bị thả ra đã là sự thật. Tiến sĩ này bất kể là từ đâu có được thông tin liên quan đến Adam, đợi bắt được đối phương rồi tự nhiên sẽ có một phen thẩm vấn. Mà sau khi thẩm vấn xong, đương nhiên chính là khiến đối phương biến mất khỏi thế giới này. Đối với một người chết, Nathan và 3 người còn lại tự nhiên sẽ không quan tâm quá nhiều. Tuy nhiên, điều mà Nathan và 3 người còn lại không ngờ tới là đối phương lại dám tự mình đưa tới cửa. Điều này khiến Nathan và 3 người có chút bất ngờ. Nhưng cũng chỉ có vậy thôi. Tùy ý ra lệnh cho quân đội khu 51, Nathan và 3 người còn lại chuẩn bị tiếp tục uống trà, chờ đợi Ian và những người khác thẩm vấn ra kết quả, sau đó quyết định phương án ứng phó với Adam. Nhưng Nathan vừa dứt lời, trong tai nghe, âm thanh của Steve Ball, vị thượng tá quân đội khu 51, liền mang theo vẻ nặng nề lại vang lên, chỉ sợ có chút khó. Nghe được âm thanh truyền đến trong tai nghe, Usros, Brian Kuro, Amanda Dupont, các Morgan, 4 người đều nhíu mày. Có ý gì? Usros nhướng mày, nhấc tay ấn nút trả lời trên tai nghe hỏi. Cái tên tiến sĩ này, các người vẫn nên tự mình xem đi, tôi sẽ bảo người chuyển hình ảnh qua. Steve Ball trầm giọng nói. Hắn vừa mới nói xong, ngoài cửa phòng họp liền vang lên tiếng gõ cửa cốc cốc cốc. Vào đi. Nghe được tiếng gõ cửa, Nathan lên tiếng. Vừa dứt lời, cửa phòng họp lập tức bị đẩy ra. Một tên lính Eric, trong tay cầm một thiết bị giống như máy tính bảng đi vào. Tên lính này đầu tiên là kính cẩn chào 4 người, sau đó bước tới, đồng thời nói, chào 4 vị trưởng quan, đây là thứ thượng tá bảo tôi đưa tới. Khi nói xong, tên lính này cũng vừa vặn đi đến trước mặt Nathan, người gần cửa phòng họp nhất, đưa chiếc máy tính bảng cho Nathan. 3 người còn lại thấy thế, ánh mắt cũng không khỏi nhìn về phía chiếc máy tính bảng kia. Chỉ thấy trên chiếc máy tính bảng này, trong màn hình đang phát một đoạn hình ảnh thực tế. Thần kỳ là, chiếc máy tính bảng này, ngoại trừ hai bên trái phải có tay cầm, phần giữa hoàn toàn trong suốt. Mà màn hình trong suốt này, cả mặt trước và mặt sau đều đang phát đoạn hình ảnh thực tế kia, bất kể nhìn từ mặt trước hay mặt sau, đều có thể thấy hình ảnh giống nhau. Đây là một loại thiết bị quân sự công nghệ cao của Eric, còn chưa được phổ biến trong dân gian. Tuy nhiên, đối với Nathan và những người của tứ đại môn phiệt mà nói, đã sớm gặp qua, cũng không hiếm lạ. Sự chú ý của bọn họ đều tập trung vào hình ảnh trên màn hình. Chỉ thấy trong hình ảnh, phát ra hình ảnh theo dõi của khu quân sự 51. Trong hình ảnh, một thanh niên châu Á mặc áo choàng trắng, đang từ bên ngoài căn cứ đi vào phía cổng căn cứ, dáng vẻ nhàn nhã bình thường. Mà ở những nơi thanh niên này đi qua, từng tên lính Eric vũ trang đầy đủ đều ngã lăn ra đất. Tuy nhiên, bất kể là xung quanh thanh niên châu Á này, hay là xung quanh những tên lính Eric ngã lăn ra đất kia, đều không có bất kỳ vết máu nào. Thấy cảnh này, Nathan và 3 người còn lại đều nhíu mày. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Nhìn hình ảnh theo dõi trong màn hình, dường như không có bất kỳ cuộc chiến đấu nào xảy ra. Nhưng những tên lính Eric kia lại ngã trên mặt đất, điều này có chút kỳ quái. Rất nhanh, bọn họ liền hiểu rõ chuyện gì đang xảy ra. Trên màn hình theo dõi, không chỉ có một hình ảnh theo dõi, mà còn có hình ảnh theo dõi ở những nơi khác của căn cứ. Trong những hình ảnh theo dõi khác, xuất hiện từng đội lính Eric vũ trang đầy đủ, đang nhanh chóng nhận mệnh lệnh, hướng về phía thanh niên châu Á kia mà tập kết. Nhưng những tên lính này, sau khi đến gần phạm vi nhất định của thanh niên châu Á trong hình ảnh, lại lần lượt mềm nhũn, ngã trên mặt đất, không còn phản ứng gì. Thấy vậy, Nathan, Brian và 2 người còn lại đều lộ vẻ tỉnh ngộ. Dị năng, cái tên tiến sĩ này thế mà lại sở hữu dị năng. Khó trách đối phương lại to gan như vậy, lại dám nhắm vào khu 51, hóa ra là có chỗ dựa. Tuy nhiên, nếu như cho rằng sở hữu dị năng liền có thể khiêu chiến Eric, khiêu chiến tứ đại môn phiệt, vậy thì hoàn toàn sai lầm. Chỉ thấy Brian Kuro, Amanda Dupont, các Morgan, 3 người lần lượt giơ tay lên, đặt lên tai nghe, lên tiếng ra lệnh. Caesar, có dị năng giả tiến hóa xâm nhập căn cứ, các ngươi đi giải quyết đi. Laura, có dị năng giả tiến hóa tấn công căn cứ, các ngươi đi xem xét. John, ông bạn già của ta, bên ngoài căn cứ có chút phiền phức, giao cho ông. 3 người lần lượt ra lệnh cho những dị năng giả tiến hóa mà gia tộc mình bồi dưỡng ra tay. Sau khi ra lệnh xong, 3 người mới phát hiện Usros không có bất kỳ động tác gì. Tuy nhiên, biết những dị năng giả tiến hóa mà Nathan mang theo đang thẩm vấn, bọn họ cũng không nói gì. Dù sao có 3 nhóm dị năng giả tiến hóa của bọn họ đi, hẳn là đủ để giải quyết đối phương. Nghĩ đến đây, 4 người lại nhìn về phía hình ảnh theo dõi, dù sao hiện tại cũng rảnh rỗi không có việc gì, không bằng thưởng thức một chút trận chiến dị năng sắp tới. Đương nhiên, với việc bên họ có gần 10 dị năng giả tiến hóa, đối phương chỉ có một người, đại chiến chỉ là nói đùa thôi, giết thời gian mới là thật. Cũng chính là lúc 4 người mang ý nghĩ giết thời gian, tiếp tục xem tình hình thực tế. Cách phòng họp không xa, trong một phòng nghỉ khác, những dị năng giả tiến hóa được 3 gia tộc Kuro, Dupont, Morgan bồi dưỡng cũng đã hành động sau khi nhận được mệnh lệnh. Soạt,
những dị năng giả tiến hóa của ba gia tộc Kuro, DuPont, Morgan cùng nhau đứng dậy. Trong phòng nghỉ mà mọi người đang ở, có một màn hình lớn, phía trên đang phát hình bóng dáng của thanh niên châu Á mặc áo choàng trắng kia, từng bước xâm nhập căn cứ. Kỳ thật những dị năng giả tiến hóa của ba gia tộc Kuro, DuPont, Morgan đã sớm biết tình hình bên ngoài. Steve Paul sau khi phát hiện người đến bên ngoài, tiến sĩ này không phải là người mà binh lính bình thường có thể giải quyết, liền lập tức cầu viện đến bên này. Chỉ có điều, những dị năng giả tiến hóa của ba đại gia tộc đối với lời cầu viện của hắn cũng không để ý. Bọn họ là dị năng giả tiến hóa được các gia tộc tài phiệt bồi dưỡng, không chịu sự quản lý của quân đội, chỉ nghe theo mệnh lệnh của gia tộc mình. Cho nên, khi không có mệnh lệnh của Brian, Amanda, các đại diện khác, bọn họ mới mặc kệ chuyện khu quân sự 51 bị tấn công. Đây là trách nhiệm của Steve Paul, không liên quan gì đến bọn họ. Trách nhiệm của bọn họ lần này đến đây chỉ là bảo vệ an toàn cho người đại diện của mỗi gia tộc mà thôi. Mà sau khi cầu viện không được những dị năng giả tiến hóa này, bất đắc dĩ, Steve Paul mới đi quấy rầy Ustros và những người khác đang họp kín. Hiện tại, sau khi nhận được mệnh lệnh của đại diện gia tộc, những dị năng giả tiến hóa của ba gia tộc Kuro, DuPont, Morgan lúc này mới bắt đầu hành động. Theo quan sát của ta, sơ bộ phán đoán, dị năng của vị tiến sĩ này hẳn là thuộc loại tinh thần, có thể khiến người ta cưỡng ép chìm vào giấc ngủ. Một nhóm dị năng giả tiến hóa bắt đầu hành động, đầu tiên là nhìn màn hình lớn trước mặt, phân tích dị năng của Tô Lăng. Chỉ thấy người dẫn đầu của gia tộc Morgan, một ông già da trắng tên là John, lên tiếng trước. Sau khi nói xong, liền nhìn về phía nhóm dị năng giả tiến hóa của gia tộc DuPont, do người phụ nữ da đen Laura dẫn đầu, nói: "Laura, ở đây chỉ có cô là dị năng giả tiến hóa thuộc loại tinh thần, hy vọng cô có thể cung cấp một lá chắn tinh thần, ngăn cản hắn dùng dị năng tinh thần khiến chúng ta cưỡng ép chìm vào giấc ngủ." Nói xong, ông già da trắng này lại nhìn về phía một bên khác, người dẫn đầu trong số những dị năng giả tiến hóa của gia tộc Kuro, một người đàn ông da trắng to lớn, nói: "Caesar, đợi Laura dùng lá chắn tinh thần bảo vệ chúng ta, anh lại dùng dị năng thuộc loại năng lượng đấu khí của anh tấn công từ xa người này. Không cần đánh chúng, chỉ cần khiến hắn luống cuống tay chân, không rảnh sử dụng dị năng là được, còn lại giao cho chúng ta, các anh thấy thế nào?" Nghe được lời nói này, bất kể là Caesar hay Laura, đều nhíu mày quay đầu nhìn. Lão John này luôn thích chỉ huy người khác, cho dù không phải là dị năng giả tiến hóa cùng một gia tộc, tên này cũng thích mở miệng chỉ huy. Nói thật, điểm này có chút khiến người ta phiền. Nhưng tình hình hiện tại, dị năng của tiến sĩ bên ngoài, nhìn qua đúng là như những gì lão John quan sát, phân tích, chỉ huy lần này của đối phương cũng coi như có chút đạo lý. Lại thêm đối phương chủ động đưa ra yêu cầu xung phong, để bọn họ ở phía sau, bởi vậy, hai người cũng không phản bác. Chỉ nghe Caesar trả lời, tôi không có vấn đề gì. Người phụ nữ da đen Laura cũng đáp, có thể. Đến đây, những dị năng giả tiến hóa của ba gia tộc Kuro, DuPont, Morgan coi như đã thương lượng xong phương án tác chiến. Sau đó, cả nhóm người dứt khoát rời khỏi phòng nghỉ, hướng về phía Tô Lăng đang xâm nhập căn cứ mà đi. Cùng lúc đó, dị năng giả tiến hóa John của gia tộc Morgan đã thuyết phục Caesar và Laura dẫn theo một nhóm dị năng giả tiến hóa hướng về phía ký chủ mà đến. Một dòng tin tức văn bản từ trong đầu phản hồi mà ra. Đã tiến vào khu quân sự 51, đang từng bước hướng về phòng họp của đại diện tứ đại môn phiệt mà đi. Tô Lăng nhìn phản hồi xuất hiện trong đầu, khẽ nheo mắt lại. Từng tiếng ù ù, lấy hắn làm trung tâm, không ngừng khuếch tán ra xung quanh. Trong căn cứ, từng đội lính vũ trang đầy đủ, cầm vũ khí hướng về phía hắn chạy đến, nhưng đều chưa kịp đến gần phạm vi của hắn, đã bị hắn thôi miên, chìm vào giấc ngủ. Một bên không ngừng dùng lực lượng tinh thần, thôi miên không phân biệt xung quanh, Tô Lăng một bên suy nghĩ về trình tự tiếp theo. Hiện tại hắn đã đang trong quá trình phô diễn thực lực. Chỉ có điều, trước mắt vẫn là đang đối phó với người thường. Điều này trong mắt đại diện của tứ đại môn phiệt cũng không tính là thực lực gì. Chỉ có sau khi đánh bại những dị năng giả tiến hóa chạy đến, mới coi như là ở trong mắt Ustros và các đại diện gia tộc tài phiệt khác, phô diễn ra thực lực khiến đối phương kiêng kỵ. Sau đó, chính là làm thế nào để hợp lý hóa tất cả thông tin. Hắn phải cân nhắc không chỉ là thế giới này, mà còn có trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát. Bởi vậy, hắn đang suy nghĩ, trong lúc nói chuyện với nhau sau đó, làm thế nào để hợp lý hóa thông tin. Cho đến trước mắt, hành vi hiện tại của hắn đều là xây dựng trên việc phát hiện ra chức năng thần kỳ của bướu thịt, nhưng phát hiện ra bướu thịt ký sinh sinh vật cuối cùng đều hướng về khu quân sự 51. Hắn cá nhân vì lý do cẩn thận mới bỏ ra giá trên trời trong thế giới ngầm để chiêu mộ đội đạo tặc đến khu quân sự 51 tiến hành trộm cướp. Mà sau đó, hắn đáp trực thăng đến gần đây để quan sát tình hình, phát hiện đội đạo tặc thất bại, lúc này mới bất đắc dĩ tự mình xâm nhập khu quân sự 51, chuẩn bị tự mình lấy đi bướu thịt. Toàn bộ chuỗi hành vi này, trước mắt từ logic mà nói là có thể thông suốt. Bởi vậy, tiếp theo hắn gặp phải sự chống trả của dị năng giả tiến hóa, liền không thể biểu hiện ra một bộ đã sớm biết, mà là phải lộ ra một bộ bất ngờ. Cảm thấy hứng thú, tiến tới truy xét, lấy những dị năng giả tiến hóa này dẫn đến việc đại diện của tứ đại tài phiệt đang ở trong căn cứ. Sau đó, truy tìm nguồn gốc, thôi miên đại diện của tứ đại môn phiệt, từ miệng của những đại diện này tìm hiểu chân tướng của toàn bộ sự việc. Như vậy,
mới là phương thức ứng phó hợp lý hóa logic và thông tin. Nghĩ đến đây, Tô Lăng nhanh chóng diễn tập trong đầu một lần những phản ứng tiếp theo, sau đó tiếp tục không ngừng xâm nhập căn cứ. Rất nhanh, Tô Lăng sau khi xuống thêm mấy tầng căn cứ, cuối cùng cũng chạm mặt với nhóm dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc đang chạy đến. Tô Lăng đầu tiên là nhíu mày, lực lượng tinh thần không ngừng khuếch tán, sau khi va chạm với dị năng lá chắn tinh thần mà Laura dựng lên, trên mặt hắn lộ ra một chút bất ngờ. Ngay sau đó, hắn khẽ nheo mắt lại, đứng vững tại chỗ, ánh mắt nhìn chằm chằm hướng mà lực lượng tinh thần va chạm với lá chắn tinh thần, phát hiện ra dị thường. Khi nhóm dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc xuất hiện trong tầm mắt của Tô Lăng, hắn bỗng nhiên đưa tay, đấm ra một quyền. Bành, một tiếng nổ vang lên, quyền phong màu trắng sắc bén, trong nháy mắt quét về phía nhóm dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc đang xuất hiện. Mọi người chú ý phòng hộ. Nhìn quyền phong sắc bén đang cuốn tới, người phản ứng nhanh nhất là Caesar. Hắn ta hét lớn một tiếng, sau đó vượt qua đám người, đứng trước mọi người, năng lượng màu đỏ cam trong nháy mắt bắn ra từ trên người hắn ta, tạo thành một lá chắn năng lượng. Khi hắn ta làm xong tất cả những điều này, quyền phong màu trắng sắc bén cũng vừa vặn ập tới. Rào rào rào. Từng tiếng vang khó nghe truyền đến. Quyền phong công kích lên lá chắn năng lượng màu đỏ cam, cắt ra từng gợn sóng, sau đó liền tiêu tán theo không thấy. Công kích bằng khí lưu sắc bén là năng lực vốn có khi thuộc tính cơ thể đạt đến 20 điểm. Đây thuộc về sự biến đổi của cơ thể, mà là năng lực đi kèm sau khi cơ thể dần dần cường đại, ma sát với không khí tăng cường. Ở thế giới trước, chỉ có kỵ sĩ bảo vệ của giáo hoàng, thánh đình kỵ sĩ tứ giai mới có thể sử dụng, nhưng ở thế giới này, chỉ cần là tiến hóa giả kích phát giai đoạn thứ nhất cực hạn biến theo trình tự, và trên cơ sở đó, kích phát giai đoạn thứ hai gen biến, ở trạng thái hoàn toàn hóa thú, cơ bản đều có thể làm được. Mà nhóm dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc đều là những tiến hóa giả đã kích phát giai đoạn thứ nhất và thứ hai. Bởi vậy, công kích bằng quyền phong của Tô Lăng kỳ thật đối với bọn họ mà nói, uy hiếp cũng không lớn. Trong số những dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc ở đây, chỉ cần là đã kích phát năng lực hoàn toàn hóa thú của giai đoạn thứ hai, cơ bản đều có thể phòng ngự được. Nhưng trừ khi là liều mạng, nếu không bọn họ sẽ không lựa chọn hóa thú. Nguyên nhân có hai, một là hóa thú xong quá xấu, thứ hai là đã sở hữu dị năng tiện lợi và lợi hại hơn, vì sao lại phải hóa thú? Bọn họ đã sớm quen với việc sử dụng dị năng của bản thân. Mà bây giờ Caesar đã đứng ra, bọn họ tự nhiên cũng càng không cần phải hóa thú. Nhìn thấy Caesar nổi lên năng lượng màu đỏ cam quanh thân, hóa thành lá chắn chặn lại công kích bằng quyền phong của mình. Mặc dù đã biết thông tin chi tiết về Caesar, nhưng Tô Lăng lại biểu hiện ra vẻ kinh ngạc trên mặt. Chợt, hắn nhướng mày, như lâm đại địch, tự nhủ, không ngờ thế giới này lại còn tồn tại những người như vậy. Ở trạng thái loại bỏ năng lực bản thân toàn chi, đây là lần đầu tiên hắn nhìn thấy sự tồn tại của dị năng giả tiến hóa ở thế giới này. Cho nên, đây mới là phản ứng mà hắn nên có. Mà đồng thời trên mặt hắn như lâm đại địch, hắn còn lộ ra một chút vẻ hứng thú. Đây đều là những biểu hiện phải có theo logic thông thường. Ngay sau đó, chỉ thấy hắn suy nghĩ khẽ động, bí kỹ thiên địa hợp nhất trong nháy mắt được thi triển. Sư tử vô thỏ cũng phải dùng hết sức, với nhãn lực của hắn, sau khi phát hiện ra sự tồn tại của dị năng, thi triển toàn lực để phòng ngừa lật thuyền là chuyện bình thường. Chỉ nghe rầm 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 âm thanh từ trong cơ thể Tô Lăng truyền ra. Thân hình hắn bắt đầu cao lên rõ rệt, đồng thời, cơ bắp bắt đầu nhanh chóng phồng lên, to ra. Một màn này khiến cho nhóm dị năng giả tiến hóa vốn chuẩn bị chém giết tới sau khi Caesar dùng dị năng phòng ngự quyền phong, sau khi thấy cảnh này, cũng không khỏi sững sờ. Nhưng lập tức, nhóm dị năng giả tiến hóa của Caesar cũng theo đó bắt đầu hóa thú, bọn họ cho rằng Tô Lăng đã kích phát năng lực hóa thú của giai đoạn thứ hai. Ngẫm lại cũng đúng, số lượng dị năng giả tiến hóa bên phía bọn họ có khoảng 10 người, ai nhìn vào cũng thấy không dễ chọc. Đổi lại là bất kỳ dị năng giả tiến hóa nào nhìn thấy bọn họ, đều tất nhiên sẽ dọa đến mức phải dốc toàn lực ứng phó. Bởi vậy, nhóm dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc ngược lại cũng không kỳ quái. Mà đối mặt với Tô Lăng đã hóa thú, bọn họ cũng không khinh địch, lần lượt lựa chọn hóa thú. Trong lúc nhất thời, chỉ thấy nhóm dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc lần lượt từ từng người biến thành từng bán thú nhân. Sở dĩ không hoàn toàn hóa thú là bởi vì cho dù là sở hữu dị năng, bọn họ cũng không thể khống chế toàn diện năng lực hoàn toàn hóa thú. Dị năng giả tiến hóa không có nghĩa là thuộc tính trí lực tinh thần cao, trừ khi là sở hữu dị năng giả tiến hóa thuộc loại tinh thần. Mà trong số những người ở đây, chỉ có người phụ nữ da đen Laura của gia tộc DuPont là dị năng giả tiến hóa thuộc loại tinh thần. Tuy nhiên, lúc này Laura đang sử dụng dị năng phóng ra lá chắn tinh thần, ngăn cản lực lượng tinh thần của Tô Lăng quét tới, không rảnh để hóa thú. Giống. Đột nhiên, từng tiếng thú gào truyền đến. Sau khi kích phát năng lực hóa thú của giai đoạn thứ hai, tính thú trong gen cho phép, khiến cho nhóm dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc không nhịn được phát ra từng tiếng thú giống. Nhưng một lúc sau, một tiếng giống chấn thiên ầm vang từ phía đối diện truyền đến, chấn động đến mức nhóm dị năng giả tiến hóa của 3 đại gia tộc đã hóa thú ở đây màng nhĩ đau nhức. Nhưng so với việc màng nhĩ đau đớn, chuyện đã xảy ra trong tầm mắt mới là mấu chốt khiến bọn họ kinh hãi. Đây là quái vật gì vậy? Hắn ta không phải đã hóa thú rồi sao?
Trời ơi, rốt cuộc hắn ta đã kích phát gen của sinh vật gì vậy? Từng tiếng sợ hãi truyền đến. Nhóm dị năng giả tiến hóa của ba đại gia tộc trên mặt lần lượt hiện ra vẻ kinh hãi sợ hãi. Tất cả những điều này chỉ vì ở phía trước bọn họ, Tô Lăng hóa thú lại còn chưa dừng lại. Khi Tô Lăng thi triển thiên địa hợp nhất, từ hình thể bình thường tăng vọt đến hơn 3 mét, toàn thân cuồn cuộn cơ bắp, bọn họ còn tưởng rằng đối phương đã hóa thú hoàn tất. Nhưng ngay sau đó, sau khi giữ vững hình thể cao hơn 3 mét, bắp thịt cuồn cuộn trong chốc lát, trên thân Tô Lăng lại lần nữa phát sinh biến hóa. Hình thể của hắn lại bắt đầu cao lên, làn da trên thân càng nhanh chóng bị từng mảnh vảy màu xanh bao phủ, đồng thời, ở vị trí khuỷu tay của hai cánh tay, nhô ra một chiếc gai xương sắc bén, móng tay của 5 ngón tay nhanh chóng biến thành màu đen, dài ra, giống như móng vuốt thú. Ngoài ra, hai chân của hắn dần dần biến hình, từ hai đoạn kiểu người hầu biến thành 3 đoạn, thêm một đoạn khớp, khiến cho hai chân của Tô Lăng nhìn tràn đầy vẻ nhanh nhẹn. Mặt khác, ở phía sau Tô Lăng, vị trí xương bả vai còn mọc ra một đôi cánh xương sẩu, đồng thời, vị trí xương cụt cũng mọc ra một chiếc đuôi dài, đầy gai nhọn hình mũi khoan. Nhìn lướt qua, toàn bộ người Tô Lăng đã không giống nhân loại, càng giống như một loại quái vật hình người. Mà hình thể của hắn cuối cùng cũng dừng lại khi cao gần 5 mét. Khi Tô Lăng ngừng biến hóa, một cỗ khí tức khủng bố khiến người ta sợ hãi trong nháy mắt tỏa ra từ trên người hắn. Chỉ cần nhìn bộ dáng như vậy của Tô Lăng, nhóm dị năng giả tiến hóa của ba đại gia tộc đã có chút vô thức run rẩy. Trong phòng họp, Ustros, Brian Kuro, Amanda Dupont, các Morgan, 4 người sau khi thông qua giám sát thấy cảnh này cũng không còn cách nào bình tĩnh, bỗng nhiên đứng dậy. Đây là tiến hóa giả giai đoạn thứ 2 sao? Một tiếng kêu từ trong miệng Amanda Dupont, người phụ nữ duy nhất trong 4 người, phát ra. Cô ta nhìn Tô Lăng trong màn hình, vẻ mặt sợ hãi và chấn động. Ba người khác so với cô có đỡ hơn một chút, nhưng vẻ chấn động và từng tia sợ hãi trên mặt vẫn khó mà che giấu. Là đại diện của tứ đại môn phiệt, bọn họ biết rõ tiến độ nghiên cứu của các quốc gia trên thế giới về tiến hóa giả. Cho đến trước mắt, tiến độ nghiên cứu về tiến hóa giả của toàn thế giới chỉ mới đến giai đoạn thứ 2 hoàn toàn hóa thú mà thôi. Bởi vì sau giai đoạn thứ 2 hoàn toàn hóa thú, cơ bản không có tiến hóa giả nào có thể duy trì ý thức hoàn toàn tỉnh táo, điều này dẫn đến khó khăn cho việc nghiên cứu sâu hơn. Hoàn toàn hóa thú sau, tiến hóa giả cơ bản không có trí tuệ để nói, không thể giao tiếp, cũng không thể biết được các loại cảm giác trên cơ thể ở trạng thái này. Mà trạng thái hoàn toàn hóa thú này cũng không thể kéo dài, nếu cưỡng chế giữ ổn định, tiến hóa giả hoàn toàn hóa thú sau khi hôn mê sẽ nhanh chóng khôi phục hình người. Điều này khiến cho các nhân viên nghiên cứu không thể tiến hành nghiên cứu thông qua giải phẫu hoặc các thí nghiệm khác ở trạng thái tiến hóa giả hoàn toàn hóa thú hôn mê. Do những nguyên nhân này, việc nghiên cứu về biến dị tiến hóa của cơ thể người ở các quốc gia trên thế giới cơ bản đều bị đình trệ ở bước hoàn toàn hóa thú của giai đoạn thứ 2. Nhưng bây giờ, nhìn tiến sĩ trong hình ảnh theo dõi, Nathan và những người khác gần như là đã nhận thức lại tiến hóa giả giai đoạn thứ 2. Trong hình ảnh, so với bộ dáng dữ tợn, khủng khiếp của đối phương, những dị năng giả tiến hóa bên phía bọn họ đơn giản giống như mèo con, chó con. Nhất định phải bắt được tiến sĩ này, hắn ta tuyệt đối là người đi xa nhất trên con đường biến dị tiến hóa của nhân loại sau Adam. Bắt được hắn ta để nghiên cứu, ắt có thể khiến cho gia tộc dẫn trước tất cả nhân loại trên thế giới này về con đường tiến hóa. Ý nghĩ này trong nháy mắt nổi lên trong lòng 4 người ở đó. Tuy nhiên, một giây sau, tiến sĩ trong hình ảnh theo dõi đã dùng hành động nói cho bọn họ biết ý nghĩ này là hy vọng hão huyền đến mức nào. Thuộc tính: sức mạnh 79.43, nhanh nhẹn 53.92, thể lực 52.27, trí lực 35.08, tinh thần 35.08. Sau khi kích phát triệt để tất cả các chuỗi gen đã biết, không có xung đột trước mắt, Tô Lăng liếc nhìn bảng thuộc tính một chiều của mình. Trước mắt mặc dù phát hiện rất nhiều chuỗi gen, nhưng giữa các chuỗi gen có rất nhiều xung đột, ví dụ như kích phát chuỗi gen của sinh vật giáp xác thì không thể kích phát chuỗi gen của sinh vật thân mềm. Hình thái hiện tại này là hình thái đỉnh phong, tăng trưởng chỉ số tốt nhất sau khi ta đã tìm tòi nhiều mặt, kết hợp nhiều loại gen sinh vật, cũng là hình thái thích hợp nhất cho chiến đấu trên nhiều mặt trận, trên cạn, dưới nước, coi như là trạng thái mạnh nhất cho đến trước mắt. Cảm nhận một phen hình thái trước mắt của mình, Tô Lăng lại nhìn về phía trước một đám dị năng giả tiến hóa đang nhìn hắn mà mặt mũi tràn đầy sợ hãi, chấn động. Với việc đã biết rõ dị năng của những người này, lúc này những dị năng giả tiến hóa đã hóa thú này trong mắt hắn chẳng khác nào gà đất chó sành. Tiếp theo chính là thời gian biểu diễn. Siêu, nương theo một tiếng siêu, thân hình Tô Lăng trong nháy mắt biến mất tại chỗ.